하겠습니다. Chúng ta cùng thể nào. 우리를 사랑하시고 우리를 위해 십자가를 지신 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ đối trời là cha yêu thương và bắt thập tự giá thay cho chúng con. 저희의 모든 죄를 사하여 주시고 Chúa đã tha hết mọi tội lỗi cho chúng con 저희에게 새로운 인생을 시작할 수 있도록 해주신 것 감사드립니다. và cho chúng con có thể bắt đầu một cuộc đời mới. Chúng con cảm tạ Chúa. 주님, 저희 연약함을 돌아봐 주시고 Xin Chúa coi xong những sự thiếu sót của chúng con 저희의 부족함을 채워주시기 원합니다. và xin Chúa ngài lấp đầy những yếu đuối của chúng con. 우리는 연약하지만 주님께서 강하신 줄을 알고 있습니다. Chúa ơi, chúng con biết rằng mặc dù chúng con yếu đuối nhưng Chúa là đấng mạnh mẽ. 어느 때나 주님을 의지하고 살아갈 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể dựa dẫm vào Chúa bất cứ khi nào. 우리의 모든 주님을 위한 삶이 주님의 때에 결실할 것을 믿고 감사를 드립니다. Chúng con tin rằng là mọi điều sẽ được kết quả vào thời điểm của Chúa và chúng con cảm tạ Chúa. 주님, 오늘과 내일 귀한 수련회를 허락해 주심을 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho phép thời gian hội tu dưỡng hôm nay và ngày mai. 이 귀한 시간 주님께서 함께해 주셔서 우리의 영혼을 회복시켜 주시고 우리에게 새로운 꿈을 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài ở con trong cuộc hành trình quý báu này và xin Chúa ngài hồi phục cho chúng con và cho chúng con được giấc mơ quý báu ở đây. 변화되지 않은 저희들 모습이 있다면 주님 앞에 합당치 못한 것 다 버릴 수 있도록 도와주시고 Thì xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể vứt bỏ những điều chưa đúng đắn. 새로운 비전을 소망을 허락해 주시기 원합니다. Và xin Chúa ngài ban cho chúng con niềm ước vọng về tầm nhìn. 여기 있는 우리 베트남 청년들을 통해서 베트남에 많은 복음의 역사가 나타나기를 간절히 주님께 부탁을 드립니다. Chúng con khao khát xin giao phó dựa vào Chúa để thông qua các thanh niên Việt Nam này và tin lành của Chúa để được truyền giáo cách mạnh mẽ. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 고양이 사회 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách các nguồn nhất ạ. 고양이 37장입니다. Các vua nhất đoạn 17 ạ. 고양이 37장 Các vua nhất đoạn 17 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 길르앗에 우거하는 자 중에 기셋 사람 엘리야가 아합에게 구하되 나의 생기는 이스라엘 하나님 여호와의 사심을 가리켜 맹세하노니 내 말이 없으면 수년 동안 의로가 있지 아니하리라. Eli người Thi-sê-be là một trong những người cư ngụ tại Ga-lá nói với Ahab rằng ta đến trước mặt Giê-hô-va Đức Chúa Trời hằng sống của Israel mà thề rằng những năm sắp tới đây nếu không có lời của ta thì sẽ không có sương cũng chẳng có mưa. 엘리야와 엘리사에 대해서 수련의 말씀을 주제로 삼았는데요. Chủ đề hội tu dưỡng lần này của chúng ta là có liên quan đến Eli và Elise. 엘리야, 엘리사 많이 들어보셨죠? Mọi người đã nghe đến cái tên Eli và Elise nhiều rồi đúng không ạ? 엘리야는 열왕기상 17장부터 등장하는 사람입니다. Eli là người đã xuất hiện bắt đầu từ trong sách các vua nhất đoạn 17 ạ. 엘리야가 많은 기적을 행했고요. Eli thì đã làm rất nhiều kỳ tích ạ. 엘리야 하면 생각나는 게 뭐가 있습니까? Và khi mà nói đến Eli thì mọi người nghĩ đến gì đầu tiên ạ? 사르밧 과부 이야기도 나오고 Ở trong đó cũng nói về bà quả ở Sarepta đúng không ạ? 사르밧 과부의 아들이 죽었을 때 Và khi mà con trai của bà quả Sarepta chết ạ, 이 엘리야가 살리는 그런 일이 있었죠. đã có việc là Eli cứu sống con gái, con của bà này đúng không ạ? 그리고 갈멜산에서 아합 바알 선지자 850명과 겨뤄서 이긴 선지자가 엘리야입니다. Và nhà tiên tri Eli cũng là nhà tiên tri đã đối đầu cũng và chiến thắng 850 nhà tiên tri của Baal ở núi Tạp Lên đúng không ạ? 그리고 불병거와 불말을 타고 해리바람에 이끌려서 하늘로 승천한 선지자가 엘리야죠. Và nhà tiên tri mà cưỡi xe bằng lửa và ngựa lửa
trong một cơn gió lốc đi lên trời cũng là Eli đúng không ạ? 엘리야는 구약을 대표하는 선지자. Eli chính là nhà tiên tri đại diện cho cựu ước. 그래서 모세와 엘리야가 이 신약 성경에도 계속 등장하거든요. Nên là ở trong Tân Ước cũng liên tục đề cập đến Môi-se và Eli ạ. 예수님이 제자들을 데리고 변화산에 올라가셔서 부활한 모습을 보여주셨습니다. Lúc Đức Chúa Giêsu dẫn các môn đồ lên núi đồi khác thì Đức Chúa Giêsu đã cho các môn đồ thấy hình ảnh đồi khác của mình ạ. 예, 그때 누가 같이 나타나셨죠? Lúc đó ai đã cùng hiện ra với Đức Chúa Giêsu đây ạ? 모세와 엘리야가 같이 나타난 겁니다. Môi-se và Eli đã cùng hiện ra với Đức Chúa 예, Giêsu ạ. 모세와 엘리야는요 구약 성경을 대표하는 사람들이에요. Môi-se và Eli là những người đại diện cho cựu ước ạ. 예, 모세는 율법의 대표입니다. Môi-se chính là đại diện cho luật pháp ạ. 엘리야는 선지자의 대표예요. Còn Eli là đại diện cho nhà tiên tri ạ. 그래서 구약은 율법과 선지자, 구약 성경이 모세가 쓴 모세오경이 있고 또 나머지는 선지자들이 썼지 않습니까? Bởi vậy nên trong cựu ước là bao gồm luật pháp và tiên tri đúng không ạ? Mà 5 sách ngũ kinh của Môi-se chính là luật pháp và còn lại là những sách tiên tri ạ. 그리고 엘리야가 산채로 승천했습니다. Và Eli đã được cất lên trời trong khi còn sống ạ. 우리 신약의 성도들도 예수님이 다시 오실 때 Trong thời Tân Ước của chúng ta, khi mà Đức Chúa Giêsu đến thì các tín hữu của chúng ta 들림받게 되죠. cũng sẽ được cất lên đúng không ạ? 예, 죽음을 보지 않고 살아서 주님을 만날 수 있는 그런 시대가 있습니다. Có một cái thời đại mà các tín hữu sẽ không phải đối diện với cái chết mà được cất sống lên gặp Chúa ạ. 그래서 이 엘리야는 신약에 죽지 않고 들림받아서 예수님을 만나는 그 신약의 성도들을 의미하기도 합니다. Và Eli cũng là tượng trưng cho các tín hữu không trải qua sự chết mà được cất lên khi mà Chúa quay trở lại ạ. 엘리야는 많은 기적을 일으켰죠. Eli đã làm nhiều kỳ tích đúng không ạ? 예, 여기에 1절에 읽은 대로 Giống như trong câu 1 vừa rồi chúng ta có đọc ạ. 엘리야의 말이 없으면 수년 동안 우로가 있지 아니하리라 이렇게 Nếu như không, 말했습니다. Eli đã nói là nếu như không có lời của Eli thì sẽ không có sương và cũng chẳng có mưa trong những năm sắp tới đây ạ. 여기 접어두시고요. Mọi người đánh dấu lại sách này ạ. 야고보서 한번 Chúng 찾아보겠습니다. ta cùng mở sang sách Gia Cơ ạ. 야고보서 5장입니다. Gia Cơ đoạn 5 ạ. 야고보서 5장 17절. Gia Cơ đoạn 5 câu 17 ạ. 엘리야는 우리와 성정이 같은 사람이로되 저가 비오지 않기를 간절히 기도한즉 3년 6개월 동안 땅에 비가 아니오고. Eli là người có cùng bản chất như chúng ta. Ông nhiệt thành cầu xin cho đừng mưa thì không có mưa rơi xuống đất trong 3 năm rưỡi. 엘리야는 정말 기도의 사람이거든요. Eli là một người thực sự cầu nguyện ạ. 예. 그 엘리야가 기도했을 때 3년 반이나 비가 내리지 않았습니다. Khi mà Eli cầu nguyện ạ thì trong vòng 3 năm rưỡi đã không có mưa tuôn xuống ạ. 그러니까 아주 유명한 사람이고 특별한 사람이고 Nên Eli là một người rất nổi tiếng và là một người rất đặc biệt ạ. 능력이 많은 사람이죠. Ông là người có nhiều năng lực đúng không ạ? 엘리야는 이스라엘의 병거와 마병이라는 그런 이름을 갖고 있었습니다. Và Eli còn có cái tên đó chính là binh lực là của Israel đúng không ạ? 이사야도 마찬가지, 엘리사도 마찬가지죠. Và Elise cũng vậy đúng không ạ? 이스라엘의 병거와 마병이요. Chính là quân lính và ngựa của Israel ạ. 이스라엘을 지키는 사람이 바로 엘리야 선지자였다는 거예요. Tức là người mà gìn giữ bảo vệ Israel đó chính là Eli ạ. 실제로 엘리야는 Trên thực tế Eli ạ, 이스라엘의 그 영적인 어려움을 해결해 주기 위해서 이 땅에 존재했습니다. đã tồn tại ở trên đất này là để giải quyết những điều khó khăn về mặt phần linh ạ. 백성들의 마음을 하나님께로 돌리는 일을 했습니다. Ông đã làm công việc đó là quay tấm lòng của dân chúng để quay về với Đức Chúa Trời ạ. 예. 그 일을 우리도 하는 거거든요. Chúng ta thì cũng làm công việc này ạ. 엘리야는 우리와 성정이 같은 사람이다. Eli là người có cùng bản chất như chúng ta. 그렇게 대단한 엘리야가 Kể cả Eli một người tuyệt vời như vậy ạ, 우리와 같은 사람이다 이 말이에요. cũng là người giống như chúng ta. 예. 성정이 같다는 것은 Bản chất ạ, cùng Xong. bản chất ạ. 성질이 같다는 얘기죠. Cùng bản chất có nghĩa là cùng cái tính chất, thuộc tính ạ. 그리고 감정이 같다라는 겁니다. Cái cảm xúc, tâm tình cũng giống với mình ạ. 우리가 똑같은 사람이다라는 거예요. Tức là Eli cũng là con người giống như mình ạ. 그래서 누구나 우리도
Nên là bất cứ ai trong chúng ta 엘리야와 같은 삶을 살 수 있다. cũng có thể sống một đời sống giống như Eli à. 실제로 엘리야는 열왕기상 19장에 보면은 Trên thực tế ở trong sách Các Vua Nhất đoạn 19 à, 굉장히 연약한 모습으로 나타나는 것을 볼 수 있습니다. có thể thấy được cái hình ảnh Eli rất là yếu đuối à. 엘리야도 그 마음이 너무 힘들었던 그런 때가 있었던 거예요. Cũng có lúc tấm lòng của Eli rất mệt mỏi à. 우리도 그럴 때가 있지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng có những lúc như vậy hay sao à? 항상 좋은 건 아니죠. Không phải lúc nào cũng tốt đúng không ạ? 때로는 넘어질 때도 있고, Đôi lúc cũng có khi vấp ngã, 아 그만하고 싶다. cũng có lúc là nghĩ rằng muốn dừng lại hết à. 수련회도 안 오고 싶을 때도 있고, Cũng có lúc là không muốn đến hội tu dưỡng à. 봉사도 안 하고 싶을 때도 있고, Cũng có lúc là không muốn phục vụ à. 전도 안 하면 좋겠다. Cũng có lúc là không muốn truyền giảng à. 또 때로는 교회 오기도 힘든 그런 때가 Đôi 있습니다. lúc cũng có khi là cảm thấy khó khăn khi mà đến hội thánh à. 연약한 우리의 모습이잖아요. Đó là những cái hình ảnh yếu đuối của chúng ta 네, đúng không ạ? 엘리야도 마찬가지였다는 거예요. Eli cũng tương tự như vậy à. 네. 그래서 이 엘리야의 모습을 통해서 Thông qua hình ảnh của Eli à, 우리가 위로를 받을 수 있고 chúng ta có thể nhận được sự an ủi à. 또 우리가 엘리야처럼 정말 주님 앞에 큰 일을 할 수도 있다는 것을 우리가 배울 수 Và 있습니다. chúng ta cũng có thể học được rằng là chúng ta cũng có thể làm được một công việc lớn giống như là Eli à. 열왕기상 17장 다시 돌아가 Chúng ta cùng 보시죠. mở lại sách Các Vua Nhất đoạn 17 à. 이 전체적인 내용을 좀 생각해 보도록 Chúng 하겠습니다. ta sẽ cùng suy nghĩ về nội dung tổng thể ạ. 열왕기상 17장 Các Vua Nhất đoạn 17 ạ. 1절에 보면은 Ở trong câu 1 ạ. 이 엘리야가 아합에게 이렇게 말을 하고 있습니다. Eli đang nói với Ahab như thế này ạ. 이 엘리야 당시에 이스라엘을 치리했던 왕은 아합입니다. Vị vua cai trị Israel trong thời của Eli đó chính là vua Ahab ạ. 여기 16장 Đoạn 16, 30절에 보시면은 câu 30 ạ. 오므리의 아들 아합이 그 전에 모든 사람보다 여호와 보시기에 악을 더욱 행하여 Ahab, con trai Omri, làm điều ác dưới mắt Đức Giê-hô-va hơn tất cả các vua trước mình. 31절 Câu 31. 느바세 아들 여로보암의 죄를 따라 행하는 것을 오히려 가볍게 여기고 시돈 사람의 왕 엣바알의 딸 이세벨로 아내를 삼고 가서 바알을 섬겨 숭배하고 Vua cho việc bắt chước theo tội lỗi của Jeroboam, con trai Nebat là việc nhỏ nên đã cưới con gái Ết-banh, vua dân Sidon là Jezabel làm vợ vua cũng phục vụ và thờ lạy Baal. 사마리아에 건축한 바알의 사당 속에 바알을 위하여 단을 쌓으며 Vua lập một bàn thờ cho Baal trong đền miếu của Baal mà vua đã cất tại Samari. 또 아세라 목상을 만들었으니 저는 그 전에 모든 이스라엘 왕보다 심히 이스라엘 하나님 여호와의 노를 격발하였더라. Ahab cũng dựng hình tượng Asera. Vậy Ahab làm nhiều điều ác chọc giận Giê-hô-va Đức Chúa Trời của Israel hơn các vua Israel trước mình. 예, 엘리야가 활동했던 이 시기는요, 굉장히 어두운 시기입니다. Trong thời mà Eli hoạt động là thời rất tối tăm mà. 예. 북이스라엘 남유다 합쳐서 가장 악한 왕을 뽑으라면은 아합 왕을 뽑을 수가 있어요. Nếu như một mà gộp cả Bắc Israel và Nam Juda lại để chọn ra vị vua độc ác nhất thì đó chính là vua Ahab ạ. 성경의 아합 왕은 그 모든 왕보다 가장 악했다라고 기록돼 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh có ghi chép rằng vua Ahab là vị vua ác nhất trong số các vị vua. 31절에 여로보암이라는 사람도 나오죠. Trong câu 31 có nói đến vua Jeroboam đúng không ạ? 여로보암은 솔로몬 당시에 솔로몬의 용사였습니다. Trong thời của Salomon ạ, thì Jeroboam là một dũng sĩ à. 그런데 Thế nhưng ạ, 솔로몬 죽은 이후에 북이스라엘 남유다로 나뉘어졌잖아요. sau khi Salomon chết thì đất nước đã bị chia ra là Bắc Israel và Nam Juda đúng không 여로보암이 그렇게 한 겁니다. ạ? Jeroboam đã làm như vậy ạ. 10지파를 끌고 가서 북이스라엘을 만들었습니다. Ông đã dẫn theo 10 bộ tộc và hình thành Bắc Israel ạ. 그리고 이 유대인들은 1년에 3차례 예루살렘으로 올라가잖아요. Và mỗi năm 3 lần thì những người Israel sẽ phải đi xuống Jerusalem để thờ phượng Đức Chúa Trời đúng 예루살렘은 không ạ? 남유다에 있잖아요. Jerusalem thì nằm ở Nam Juda. 그러니까 그건 못하게 하려고 Nên là Jeroboam đã ngăn trở không cho họ 백성들의 làm việc này. 마음이 유다로 내려갈까봐 걱정돼서 그거 못하게 하려고 Vì sợ rằng tấm lòng của dân chúng sẽ theo phía Nam Juda nên là ngăn không cho dân xuống đấy à. 북이스라엘에다가 금송아지를 만들어서 Nên là vua đã làm ra một con bò bằng vàng đặt ở Bắc Israel 또 ạ. 제사장 아닌 사람들을 제사장으로 세우고 Và gây dựng những người không phải thầy tế lễ lên làm thầy tế lễ ạ. 또 절기 아닌 날짜를 임의로 정해서
여호와의 절기를 삼았습니다. và đặt ra những kỳ lễ mà vốn không phải là kỳ lễ để đặt ra làm kỳ lễ để thờ phượng Đức 그러니까 Giê-hô-va. 하나님 앞에서 엄청난 죄를 지은 사람인데 Nên trước mặt Đức Chúa Trời, Jeroboam là một người đã phạm phải tội rất lớn à. 그런데 오히려 아합에 비하면 여로보암의 죄는 가볍다라는 거예요. Tuy nhiên khi mà nói đến Ahab thì ngược lại tội của Jeroboam lại còn nhẹ hơn à. 이 아합 때문에요 온 이스라엘에 우상이 들어왔습니다. Vì Ahab mà thần tượng đã đi vào hết trong Israel à. 곳곳에 바알을 섬기는 신당이 들어왔고 Mọi nơi đều có những nơi cao để thờ Baal à. 이 아합 왕은 이 거짓 선지자들과 같이 먹고 마셨습니다. Vua Ahab đã cùng ăn uống với những nhà tiên tri giả. 이 아합이 왜 이렇게 악해졌을까요? Tại vì sao vua Ahab lại trở nên gian ác như vậy à? 여기 21장을 한번 보시죠. Chúng ta mở sang đoạn 21 à? 열왕기상 Các 21장입니다. vua nhất đoạn 21 à? 21장 20절. Đoạn 21 câu 20 à? 아합이 엘리야에게 이르되 나의 대적이여 내가 나를 찾았느냐? 대답하되 내가 찾았노라. 내가 스스로 팔려 여호와 보시기에 악을 행하였으므로. Ahab nói với Eli, hỡi kẻ thù của ta, người đã tìm được ta sao? Eli đáp, phải, tôi đã tìm được vua, vì vua đã tự bán mình để làm điều ác dưới mắt Đức Giê-hô-va. 예, 아합 왕은 Vua Ahab à? 자기를 스스로 판 사람입니다. Là người đã tự bán mình à? 팔았다는 것은 Bán ở đây à? 거래했다는 얘기죠. Có nghĩa là giao dịch à? 예, 상인이 물건을 팔면요 Khi mà một thương nhân người ta giao dịch, người ta bán đồ à? 돈으로 바꿉니다. 그죠? Thì người ta sẽ nhận lại tiền đúng không ạ? 판다는 건 바꾼다는 얘기거든요. Bán ở đây có nghĩa là trao đổi ạ. 이 아합은 자기에 있는 것들을 악한 것과 바꿨습니다. Vua Ahab đã trao đổi những cái của mình với những cái điều ác à? 자기의 이 왕이라는 직분을 이용해서 Ông đã lợi dụng cái chức vụ là vua của mình à? 예, 악한 것과 바꾼 거예요. Để đổi với cái ác à? 또 쾌락과 바꾸고 Và đổi với những cái vui thú khoái lạc à? 모든 육신적인 것과 바꿔버린 겁니다. Và đổi hết với những cái mang tính thể xác à? 그걸 팔았다고 하는 거예요. Nên là ở đây mới gọi là bán mình à? 이사야 41장에 보면은 Ở trong sách Ê-sai đoạn 41 à? 우상은 바람과 같다라고 나오거든요. Ở trong đó có nói là thần tượng chỉ như gió lùa đúng không 예, ạ? 우상은 헛된 거잖아요. Thần tượng là hư không đúng không ạ? 그런데 그 헛된 것을 위해서 자기 모든 것을 다 투자한 겁니다. Nhưng mà Ahab lại đầu tư tất cả mọi thứ của mình vì những cái hư không như vậy à? 스스로 팔렸습니다. Tự bán mình à? 누가 판 게 아니에요. Không phải là ai bán ông ấy đi à? 자기 스스로 팔았습니다. Mà là tự Ahab bán mình à? 하나님은 우리에게 자유의지를 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta ý chí tự do à? 그래서 모든 것은 내 스스로 선택하게끔 돼 있어요. Nên là mọi thứ nó đều nằm ở trong sự tự lựa chọn của mình à? 구원을 받는 것도 나의 선택이고 Kể cả việc nhận sự cứu rỗi cũng là lựa chọn của mình 또 à? 구원받은 이후에 어떤 삶을 살 것인가도 나의 선택입니다. Và đời sống sau khi nhận được sự cứu rỗi sẽ sống như thế nào? Đó cũng là lựa chọn của mình à? 우리도 아합의 길을 따라갈 수도 있고요. Chúng ta cũng có thể bước đi giống như con đường của Ahab à? 엘리사의 길을 따라갈 수도 있는 Nhưng 거예요. chúng ta cũng có thể bước đi như con đường của Eli à? 이 자유의지라는 것이 Ý chí tự do 굉장히 무서운 là 겁니다. cái rất đáng sợ à? 아담이 자기의 자유의지로 선악과를 먹은 겁니다. Adam đã ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác dựa theo ý chí tự do của mình à? 스스로 먹은 거예요. Tự Adam đã ăn à? 에서가 Esau à? 장자의 명분을 팥죽 한 그릇에 팔았습니다. Đã bán quyền con trưởng nam của mình với một bát cháo đậu à? 그리고 그것을 울면서 회개했지만 Mặc dù ông đã vừa khóc vừa ăn năn à? 예, 그것을 되돌릴 수가 없었죠. Nhưng mà không có thể quay trở lại được đúng không ạ? 선택이라는 것은 항상 책임이 따라옵니다. Sự lựa chọn thì luôn kèm theo trách nhiệm à? 우리가 무엇을 선택하느냐 이것은 자유이지만 Mặc dù cái việc chúng ta lựa chọn gì đó là tự do của chúng ta. 거기에 따른 책임은 내가 감당해야 되는 거예요. Nhưng mà trách nhiệm đi theo đó thì chúng ta phải chịu à? 많은 사람들이 예수님을 믿지 않습니다. Nhiều người thì không tin Đức Chúa Giêsu à? 선택은 자유입니다. Sự lựa chọn là tự do à? 그러나 거기에 대한 책임을 반드시 져야 될 거예요. Nhưng mà bản thân nhất định phải chịu trách nhiệm cho cái sự lựa chọn đó à? 빌라도 법정에서 Qua phiên tòa thì Tổng đốc Phi-lát 예수님과 바라바가 그 앞에 섰습니다. đã để Đức Chúa Giêsu và Ba-ra-ba đứng trước mặt à? 누구를 놓아주기 원하느냐? Ông hỏi rằng các ngươi muốn tha cho ai? 백성들이 뭐라고 했습니까? Nhưng mà dân chúng đã trả lời là gì à? 바라바를 놓아주라고 그랬습니다. Hãy thả Ba-ra-ba. 그들이 선택했습니다. Chính họ đã lựa chọn điều này à?
그리고 그 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다. Và xin huyết của nó đổ trên chúng tôi và con cháu chúng tôi. 예, 그게 정말 무서운 말이거든요. Đấy là lời rất đáng sợ ạ. 유다가 예수님을 은 30에 팔았습니다. Juda đã bán Đức Chúa Giêsu với giá là 30 miếng bạc ạ. 유다는 진리를 팔고 Juda đã bán đi chân lý ạ 예, 돈을 얻었습니다. và đã lấy lại tiền ạ. 그 은 30이 유다에게 무엇이 어떤 가치를 주었을까요? 30 miếng bạc đó đã đem lại cái giá trị, đem lại điều gì cho Juda đây ạ? 은 30을 유다가 얼마나 썼어요? Juda đã sử dụng được bao nhiêu trong số 30 miếng bạc đó ạ? 하나도 쓰지 못했어요. Không dùng được một miếng nào ạ? 이 선택을 잘못하면 큰일 나는 Nếu 겁니다. lựa chọn sai thì sẽ lớn chuyện ạ. 아합은 잘못된 선택을 했습니다. Nhưng mà Ahab đã lựa chọn sai ạ. 25절 Câu 25 ạ. 예로부터 아합과 같이 스스로 팔려 여호와 보시기에 악을 행한 자가 없음은 그가 그 아내 이세벨에게 충동되었음이라. Đoạn 21 câu 25 ạ. Thật chẳng có ai giống như Ahab đã tự bán mình làm điều ác dưới mắt Đức Giê-hô-va vì bị hoàng hậu Jezabel xúi giục. 이세벨이요. Jezabel ạ. 이세벨이 보통 사람이 아닙니다. 이게. Jezabel không phải là một người bình thường ạ. 사실 아합은 Thực tế ạ, vua Ahab, 좀 연약한 부분이 이렇게 성경 안에 읽어보면 보이거든요. khi mà mình đọc kinh thánh mình cũng có thể thấy được những cái phần yếu đuối của Ahab ạ. 엘리야가 아합을 책망했을 때 Khi mà Eli trách mắng Ahab ạ, 아합이 겸비하는 겸손하게 자신을 바꾸는 모습을 볼 수가 있습니다. mình có thể thấy là lúc đấy ạ thì Ahab đã khiêm tốn và nhìn nhận lại mình ạ. 그래서 하나님이 심판을 좀 감해 주시거든요. Nên lúc đó thì Đức Chúa Trời đã giảm cái hình phạt xuống cho Ahab ạ. 나봇이라는 사람의 포도원을 아합이 사고 싶었어요. Lúc có một việc đó là Ahab đã muốn mua vườn nho của Naboth ạ. 근데 나봇이 그 포도원을 팔질 않았습니다. Nhưng mà Naboth thì không có bán cái vườn nho này ạ. 그래서 아합이요 시무룩해졌어요. Nên là Ahab đã buồn rầu ạ. 너무 슬펐어요. Rất là buồn ạ. 예. 왕궁에 들어가서 Vua về cung ạ 말도 안 하고 mà không có nói năng gì ạ. 밥도 안 먹고 Không ăn, không chịu ăn ạ. 뭔가 상심했습니다. Có lẽ là nó buồn lòng ạ. 포도원을 못 사서 Vì không mua được vườn nho ạ. 이세벨이 그것을 알았습니다. Nhưng mà Jezabel thì đã biết điều này ạ. 어떻게 했어요? Nên là Jezabel đã làm gì ạ? 나봇을 죽여버렸어요. Jezabel đã giết Naboth đúng không ạ? 네. 대단하죠? Rất là khủng khiếp đúng không ạ? 이 아합은 Ahab ạ. 사실 이세벨 때문에 thực 더 tế 악하게 된 겁니다. Thực tế là Ahab trở nên càng ác hơn vì Jezabel ạ. 우리는 계속 충동을 받고 살아가고 있거든요. Chúng ta thì đang sống và liên tục bị kích động ạ. 누구에게 어떤 충동을 받느냐 이게 너무 중요한 거예요. Cái việc mà chúng ta đang bị ai tác động, kích động vào nó rất là quan trọng ạ. 악한 사람에게 악을 충동받을 수도 있습니다. Mình có thể bị người ác, tác động xấu vào ạ. 그래서 아합 같은 사람이 나타나는 거예요. Vì thế nên mới có những người như là Ahab xuất hiện ạ. 그러니까 누구와 결혼하느냐 이거 정말 중요한 문제죠. Cái việc mà kết hôn với ai, đây là điều rất quan trọng đúng không 그러지 ạ? 않겠습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 그러니까 결혼을 위해서 기도를 많이 하셔야 됩니다. Nên là mình phải cầu nguyện nhiều về vấn đề kết hôn ạ. 정말 믿음 있는 사람과 결혼해야 됩니다. Mình phải kết hôn với người thực sự có đức tin ạ. 네. 그래야 믿음의 충동을 받을 수가 있거든요. Phải thế thì mình mới nhận được cái sự tác động về đức tin ạ. 예. 우리가 계속 충동을 받는 거예요. Chúng ta liên tục chịu cái sự tác động ạ. 이런 말씀 시간에도 우리가 충동받는 시간입니다. Kể cả trong thời gian nghe bài giảng này cũng là thời gian để chúng ta được tác động ạ. 우리가 하나님의 뜻대로 살기를 충동받는 시간입니다. Đây là thời gian để chúng ta được tác động để sống theo ý muốn của Đức Trời. 그러면 마음이 조금씩 올라오거든요. Nếu vậy thì tấm lòng của mình sẽ dần dần tăng lên một chút ạ. 아합처럼 살면 안 되겠구나. Nếu mình sống giống như Ahab thì không được. 엘리야처럼 살아야 되겠구나. Mình phải sống giống như Eli. 그런 마음이 올라오게 돼 있습니다. Cái tấm lòng như vậy nó tự động trào dâng lên ạ. 우리 시대에 인터넷만 들어가도요. Chỉ cần vào trong internet trong thời đại của chúng ta bây giờ thôi ạ. 악한 것을 부추기는 많은 충동들이 있습니다. Có rất nhiều những cái thứ tác động ác ạ. 세상 사람들 친구들을 만나 보면요. Khi mà chúng ta gặp những cái người bạn thế gian ạ, 반드시 충동을 받게 돼 있어요. nhất định là mình sẽ bị tác động ạ. 예. 이 관심사가 Cái mối quan tâm của mọi người ạ, 다르거든요. nó khác với mình ạ. 세상 사람들은요 관심이 세상에 딱 가 있어요. Những người thế gian ạ thì mối quan tâm của họ là hoàn toàn là đổ dồn vào thế gian ạ. 먹고 사는 것, 즐기는 것에 딱 고정돼 있습니다. Chỉ cố định cái ánh nhìn của mình vào những cái ăn uống vui chơi ạ. 예. 그러니까 이 깊게 세상 사람들 사귀면 사귈수록요. Vì thế nên nếu như mà chúng ta càng kết bạn sâu với lại những người thế gian ạ, 마음의 충동을 받게 돼 있는 thì 거예요. tấm lòng của mình sẽ bị tác động ạ.
세상이 점점 좋아 보이게 되는 겁니다. Thế gian lúc này dần dần trong mắt mình thì thấy thế gian dần dần trở nên tốt hơn, đẹp hơn ạ. 내 주변에 누가 있느냐? Xung quanh mình đang có ai? 내 주변에 나를 어떻게 충동하는 사람이 있느냐? 이게 중요한 거예요. Xung quanh mình đang có ai tác động vào mình ạ? Đây là điều rất quan trọng ạ. 좋은 것을 충동받을 수 있도록 우리가 환경을 만들어야 됩니다. Chúng ta phải tạo cái hoàn cảnh để mình có thể được tác động tốt ạ. 내 주변에 정말 믿음 있는 사람을 두어야 됩니다. Mình phải đặt để những người thực sự có đức tin ở bên cạnh mình ạ. 예. 믿음의 교제를 나눠야 됩니다. Mình phải chia sẻ những cái điều mang tính đức tin ạ. 거기서 분명히 충동되는 일이 있을 거예요. Nhất định trong đó mình sẽ nhận được cái sự tác động ạ. 그리고 점점 우리의 마음은 충동을 받아서 Và 점점 tấm lòng của 변화되는 chúng ta 겁니다. khi mà được tác động thì dần dần sẽ biến đổi, thay đổi ạ. 가장 어두운 시기에 엘리야가 등장을 했어요. Eli đã xuất hiện ở trong một cái thời đại tăm tối nhất ạ. 이 세례 요한을 가리켜서 엘리야의 심령과 능력으로 온 사람이라고 말했습니다. 세례 요한. Sứ đồ 세례, 침례. Giăng Baptist ạ. 그 세례 요한에게 뭐라고 그랬습니까? Giăng Baptist 엘리야의 심령과 능력으로 온 사람이라고 그랬어요. 성경에서 세례 요한을 가리켜서 thì có chỉ về Giăng Baptist. 엘리야의 심령과 능력으로 온 사람이라고 말했습니다. Có nói là người đã đến với tâm linh và tấm lòng của Eli 사실 ạ. 세례 요한이 등장한 그 시점도 Trên thực tế ạ, cái thời điểm mà Giăng Baptist đến ạ, 영적으로 아주 어두운 시기였어요. cũng là một cái thời mà người ta đang rất tăm tối về mặt phần linh ạ. 말라기가 기록이 되고 Sách Malachi được ghi chép ạ. 예수님이 오시기까지 Cho đến thời điểm Đức Chúa Giêsu đến ạ, 400년 동안 là trong vòng 400 năm đó. 그 400년 동안요 아무 기록도 없습니다. Trong suốt 400 năm đó không có cái điều gì được ghi chép ạ. 예, 그것을 학자들은 영적인 암흑기다 이렇게 이야기하는데 Và các nhà học giả thì có nói rằng cái thời đó là một thời mù mịt về đức tin ạ. 이스라엘의 그런 영적인 상황이 점점 어두워지고 있었던 거예요. Tức là đức tin của những người Do Thái lúc đó đã dần dần trở nên tăm tối ạ. 예, 그때 세례 요한이 등장을 했습니다. Và lúc đó thì Giăng Baptist đã xuất hiện ạ. 그리고 백성들에게 회개의 심령을 외친 겁니다. Và ông đã hô hào với dân chúng là phải ăn năn ạ. 엘리야가 했던 일이 그거거든요. Công việc mà Eli đã làm cũng là việc đó ạ. 백성들의 마음을 바꾸기 위해서 Để có thể thay đổi tấm lòng của dân chúng ạ. 그 선지자 역할을 한 겁니다. Ông đã đóng vai trò của một nhà tiên tri ạ. 예, 우리도요. 우리 시대를 생각해 보셔요. Chúng ta cũng phải nghĩ về thời đại của chúng ta bây giờ ạ. 우리 시대는요. 점점 악해지고 Thời 있습니다. đại của chúng ta bây giờ đang dần trở nên gian ác ạ. 하나님을 섬기는 사람이 점점 없어지는 시대입니다. Thời đại bây giờ là thời đại mà dần dần những người phục vụ đồ trời, thờ phượng đồ trời càng ít đi. 죄악이 충만해지는 시대가 되고 있습니다. Bây giờ là một thời đại mà tội ác càng gia tăng ạ. 우리 시대에도 엘리야의 심령과 능력을 가진 사람들이 필요한 거예요. Thời đại của chúng ta cũng là thời đại mà cần những người mang theo tâm tình và năng lực giống như Eli ạ. 우리가 빛과 소금이잖아요. Chúng ta là muối và ánh sáng đúng không ạ? 빛은 어두울 때 필요한 겁니다. Ánh sáng là cái cần thiết trong bóng tối ạ. 이 세상이 어두워지면 어두워질수록 Thế gian này càng tối tăm bao nhiêu ạ? 우리가 빛과 소금의 역할을 할 수 있는 그 사람 필요한 겁니다. Thì chúng ta cần phải có tình yêu thương để đóng vai trò của muối và ánh sáng ạ. 지금도 엘리야가 필요한 거예요. Bây giờ cũng cần Eli ạ. 잠언 23장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 4 ạ. 잠언 23장입니다. Châm ngôn đoạn 23. 잠언 23장 23절 Châm ngôn đoạn 23 câu 23. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 진리를 사고서 팔지 말며 지혜와 훈계와 명철도 그리할지니라. Đừng bao giờ bán đi. 예, 진리를 사라고 그랬습니다. Ở đây có nói là hãy mua chân lý ạ. 아합처럼 악의 자신을 파는 것이 아니고 Không phải là tự bán mình cho điều ác giống như là Eli ạ. 아합처럼 악의 자신을 파는 것이 아니고 Em xin phép dịch lại câu trước ạ. Không phải là tự bán mình cho điều ác giống như là Ahab ạ, 엘리야처럼 mà phải giống như Eli ạ. 진리를 위해서 자신을 파는 사람이 돼야 되는 거예요. Phải là người bán mình cho chân lý ạ. 우리의 시간과 우리의 힘을 진리를 위해 사용할 때 진리의 자신을 파는 것이 되는 겁니다. Khi mà chúng ta sử dụng thời gian và sức lực của mình vào trong chân lý thì đó là việc mình bán cho chân lý ạ. 예수님께서도
Đức Chúa Giêsu 옷을 팔아서 검을 사라고 그랬어요. cũng đã nói là hãy bán áo mình để mua kiếm 팔아야 될 것이 있고 Có những cái mình cần phải bán đi 사야 될 것이 있는 겁니다. và có những cái mình phải mua. 진리를 위해서 우리의 시간을 쓰십시오. Vì chân lý chúng ta hãy sử dụng thời gian của mình 진리를 위해서 나의 인생을 사용하십시오. Vì chân lý chúng ta hãy sử dụng cuộc đời của mình 그것이 진리를 사는 겁니다. Đó chính là việc mình mua chân lý 그게 엘리야의 길을 가고 있는 Đó 거예요. chính là mình đang đi con đường của Eli 비록 엘리야의 그런 삶은 고난의 연속이었지만 Mặc dù cuộc đời của Eli là chuỗi những cái khổ nạn 엘리야는 자기 인생을 들여서 진리를 산 사람이에요. nhưng mà Eli là người đã dâng chính cuộc đời của mình để mua chân lý 다시 열왕기상 17장 돌아가 Chúng 보시죠. ta cùng mở lại sách Các Vua Nhất đoạn 17 열왕기상 17장 Các Vua Nhất đoạn 17 1절입니다. câu 1 길르앗에 우거하는 자 중에 디셉 사람 엘리야가 아합에게 고하되 나의 섬기는 이스라엘 하나님 여호와의 사심을 가리켜 맹세하노니. Eli người Thi-sê-bê là một trong những người cư ngụ tại Gà-lát nói với Ahab rằng ta đứng trước mặt Giê-hô-va Đức Trời hàng sống của Israel mà thề rằng những năm sắp tới đây nếu không có lời của ta thì sẽ không có sương cũng chẳng có mưa. 엘리야가 말합니다. Eli đã nói 나의 섬기는 이스라엘 하나님. Giê-hô-va Đức Chúa Trời hàng sống của Israel. 엘리야가 하나님 어떻게 대하고 있습니까? Eli thì đang tiếp đãi Đức Trời như thế nào 하나님을 계속 섬겨왔다라는 거예요. Tức là Eli đã liên tục thờ phượng Đức Trời, phục vụ Đức Trời 엘리야는 하나님을 섬기는 사람이에요. Eli là người phục vụ Đức Trời 과거에도 Kể cả trong 그랬고 quá khứ cũng vậy 현재도 그랬습니다. Hiện tại cũng vậy 죽을 때까지 하나님을 섬겼습니다. Và cho đến khi chết thì ông cũng phục vụ Đức Trời 그래서 이 엘리야라는 사람은요, 한 번에 탄생하는 것이 아니고요. Không phải ngay trong một lần mà có thể sinh ra một người như Eli 이 많은 오랜 훈련을 통해서 mà 엘리야가 나올 수 있어요. mà thông qua một thời gian huấn luyện dài mới tạo ra được một Eli 하루하루의 삶이 Đời sống một ngày, từng ngày của mình 하나님을 섬기는 삶을 우리가 살아갈 때 Khi mà chúng ta sống đời sống phục vụ Đức Trời mỗi ngày 그것이 모여서 엘리야가 나타나는 겁니다. Và những điều đó gộp lại cuối cùng là tạo ra Eli 우리는 하나님을 섬기고 있습니까? Chúng ta có đang phục vụ Đức Trời không ạ? 하나님을 섬기지 않을 수도 있거든요. Có thể là chúng ta không phục vụ Đức Trời 아니면 하나님의 섬김을 바라고 살아갈 수도 있습니다. Hay cũng có thể là chúng ta đang nhận sự phục vụ của Đức Trời mà sống 그런데 우리가 하나님을 섬겨야 돼요. Nhưng mà chúng ta là những người phải phục vụ Đức Trời 하나님을 섬긴다는 것은 일단 하나님을 크게 여기는 거예요. Phục vụ Đức Trời trước tiên là phải suy nghĩ Đức Trời là đấng to lớn 하나님이 내 인생에서 커져야 됩니다. Đức Chúa Trời phải trở nên to lớn ở trong cuộc đời của mình 그리고 하나님 앞에 나는 종의 위치를 갖고 있다는 거 분명히 해야 됩니다. Và mình phải biết rõ rằng trước mặt Đức Trời thì vị trí của mình đó là đầy tớ 하나님 우리를 섬겨 주시죠. Đức Trời 하나님이 우리를 섬겨 주십니다. Đức Trời đã phục vụ chúng ta 그러나 Tuy nhiên 우리가 하나님 섬겨야 됩니다. chúng ta cũng phải phục vụ Đức Trời 우리가 섬기는 것이 마땅하죠. Cái việc mà chúng ta phục vụ đó là điều đương nhiên phải đáng 그래서 엘리야는 많은 훈련을 받고 하나님의 뜻을 행할 수가 있었던 거예요. Eli đã có thể 많은 훈련을 받았어요. Eli đã nhận được nhiều sự huấn luyện 거짓 선지자 850명과 Ông đã đối đầu với lại 850 nhà tiên tri giả 전투했잖아요. đã chiến đấu đúng không ạ? Ông đã chiến 그 đấu. 얼마나 힘든 일이에요. Đây là cái việc mệt mỏi và khó khăn biết bao ạ. 여기 지금 한 50명 좀 넘게 모여 계신 것 같은데요. Ở đây hiện tại chắc có khoảng hơn 50 người ạ. 여기 500명이 있으면 어떨까요? Nhưng ví dụ ở đây là có 500 người thì thế nào ạ? 그럼 좀 더 이렇게 뭔가 이 많은 사람 앞에 서면 Khi 또 mà phải 긴장되는 것도 있잖아요. khi 그렇죠? phải đứng trước nhiều người thì cũng căng thẳng đúng không ạ? 850명. Nhưng mà 850 người cơ ạ. 한번 생각해 보세요. Mọi người hãy thử nghĩ xem ạ. 우리가 한 사람이랑 싸워도 Kể cả chúng ta có đánh nhau với một người đi nữa 쉽지 않거든요. thì cũng không dễ ạ. 내가 싸우면 이길 사람 누가 있을까요, 여기? Ở đây nếu ví dụ mà mình đánh nhau hay cãi nhau với một ai đó thì mình nghĩ mình sẽ thắng được ai trong này ạ? 좀 작은 사람 없나? Không có ai nhỏ nhỏ xíu xíu không ạ? 한 사람이랑 싸워도 Kể cả là mình đánh nhau với một người thôi ạ.
쉬운 게 아니거든요. thì cũng không phải là chuyện dễ. 엘리야는 850명 거짓 선지자들을 다 죽였습니다. Nhưng mà Eli đã giết chết toàn bộ 850 nhà tiên tri giả. 사람을 죽이는 게 쉬운 게 Cái 아니에요. việc giết người không phải là điều dễ đâu ạ. 뭐 생물을 죽여보신 적 있으십니까? Không biết là mọi người đã từng bao giờ giết động thực vật chưa? 닭 잡아보셨어요? 닭. Mọi người đã bao giờ bắt gà chưa? 태자매님만 잡아보신 것 Có một 같은데. hình như có mỗi người chị em The dám bắt gà. 그 닭만 잡아도 생명을 죽인다는 건 보통 일이 Chỉ 아니거든요. riêng cái việc bắt một cái sinh vật sống rồi giết nó cũng không phải là chuyện dễ à. 근데 사람을 죽인다? Nhưng mà lại giết người à? 그것도 850명을? Mà lại những là 850 người à? 보통 사람이 아닌 거예요. Không phải là một người bình thường à? 정말 훈련된 사람이라는 겁니다. Ở đây cho chúng ta thấy là Eli là một người đã thực sự được huấn luyện. 하나님이 쓰시는 모든 사람들은요, 훈련받은 사람이에요. Tất cả những người được Đức Chúa Trời sử dụng đều là những người được huấn luyện à? 훈련 안 받은 사람을 쓰신 적이 없어요. Đức Chúa Trời chưa bao giờ sử dụng người nào mà không được huấn luyện à? 바로 쓰임 받은 사람 누가 Có 있습니까? ai là được sử dụng luôn không ạ? 다윗도 David cũng vậy thôi à? 골리앗을 이기기까지 Cho đến lúc mà thắng được tên Goliath à? 아버지가 부탁하신 그 양을 지키면서 Trong lúc mà David canh giữ đàn chiên do ba giao cho mình à? 사자가 오든 곰이 오든 Cho 그것을 dù 때려 죽였잖아요. cho dù là gấu đến hay là sư tử đến thì David cũng đã đánh chết chúng đúng không ạ? 그러니까 골리앗을 이기기까지 된 겁니다. Vì thế nên mới dẫn đến cái lúc mà David có thể thắng tên Goliath à? 다윗이 사울에게 쫓겨가면서 Trong lúc mà David bị Saul đuổi giết à? 얼마나 많은 고난을 받았습니까? David đã phải chịu nhiều khổ nạn biết bao à? 그때 고난 받을 때 많은 시편을 쓰게 됐잖아요. Lúc đó trong quá trình khổ nạn đấy mà David đã viết được nhiều thi thiên đúng không ạ? 그게 다 훈련의 기간이었던 거예요. Đó đều là thời gian huấn luyện à? 요셉은요. Còn Joseph thì sao ạ? 13살 때 Vào lúc ông 13 tuổi à? 팔려가서 Ông bị bán đi à? 17세죠. Vào lúc 17 tuổi à? 17세에 애굽으로 팔려가서 Ông bị bán đi sang Ai Cập à? 또 종이 되고 Rồi trở thành đầy tớ à? 또 감옥에도 들어갔죠. Rồi còn bị vào trong tù đúng không ạ? 그게 다 훈련의 Tất 시간이잖아요. cả đều là thời gian huấn luyện đúng không ạ? 13년입니다. Quãng thời gian đó là 13 năm à? 총리가 되기까지. Cho đến khi mà ông trở thành tổng quản lý à? 하나님이 과외시켜 주신 거예요. Đức Trời đã cho ông được học thêm, học kèm đấy à? 우리 이제 공부하려면 학원도 다니고 과외도 받잖아요. Để chúng ta có thể học ạ thì chúng ta còn nhận đi học thêm đúng không ạ? 이 선생님 중요하거든요. Giáo viên rất là quan trọng ạ. 그러니까 비싼 돈을 주고도 좋은 선생님 만나려고 하는 겁니다. Vì thế nên là cho dù người ta có phải trả tiền nhiều nhưng mà người ta vẫn muốn gặp được một thầy cô tốt đúng không ạ? Giỏi đúng không ạ? 하나님이 우리에게 과외 선생님을 붙여주시는데 Đức Trời thì đang gắn cho chúng ta giáo viên dạy kèm, giáo viên dạy thêm đây ạ. 하나님이 우리 각자를 특별하게 훈련시키시는 거예요. Đức Trời huấn luyện mỗi chúng ta một cách đặc biệt ạ. 훈련이 없는 사람은 없어요. Không có người nào là không huấn luyện được ạ. 어려움이 있다고요. Kiểu ai cũng sẽ có khó khăn ạ. 반드시 고난과 유혹이 있습니다. Nhất 어려움이 định 있습니다. sẽ có khó khăn, cám dỗ và thử luyện ạ, tôi luyện ạ. 그것을 통해서 하나님은 우리를 단련시켜 가시는 거예요. Thông qua điều đó mà Đức Trời tôi luyện chúng ta 예, 귀하게 쓰시려고 하는 겁니다. để có thể sử dụng chúng ta một cách quý báu ạ. 금을 Vàng à, 땅 속에서 이제 캐잖아요. khi mà người ta khai thác vàng ở dưới đất lên ạ, 처음 캐내는 금은 cái vàng đầu tiên mà người ta khai thác lên ạ, 가치가 떨어져요. thì cái giá trị của nó thấp ạ. 예, 그걸 불 속에다 넣어야 돼요. Sau đó là người ta phải cho nó vào trong lửa. 불 속에다 넣으면 Khi mà người ta cho vào trong lửa để rèn ạ, 금이 녹는데 thì vàng sẽ tan chảy ra. 그러면서 불순물이 다 빠져버려요. Và rồi những cái tạp chất nó sẽ tách ra đúng không ạ? 베드로전서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ephesos ạ. 베드로전서 Sách Phi-rơ nhất ạ. 베드로전서 1장 Phi-rơ nhất 7절입니다. đoạn 1 câu 7 ạ. 너희 믿음의 시련이 불로 연단하여도 없어질 금보다 더 귀하여 예수 그리스도에 나타나실 때에 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라. Để đức tin của anh em sau khi được thử nghiệm sẽ quý hơn vàng, dù vàng đã được thử lửa vẫn có thể hư hoại, đem lại sự ca ngợi, vinh quang và tôn trọng khi Đức Chúa Giêsu Christ hiện đến. 네, 금은 Vàng ạ, 불로 연단한다니까요. vàng đã được thử lửa ạ.
연단해야지만 정금이 되고 가치 있는 금이 되는 겁니다. Phải được tôi luyện ạ, thì phải được rèn ạ, thì mới trở thành vàng ròng, vàng có giá trị ạ. 그래 우리 믿음도 Đức tin của chúng ta 이 cũng vậy 믿음은 ạ. 이제 금하고 연결돼요. Đức tin vàng thì được liên kết với đức tin ạ. 믿음의 실현이라고 그랬잖아요. Ở đây đã nói là sự tôi luyện đức tin đúng không ạ? 6절에 Trong câu 6 ạ. 너희가 이제 여러 가지 시험을 인하여 잠깐 근심하게 되지 않을 수 없었으나 Hãy vui mừng về điều ấy, dù bây giờ anh em còn chịu đau buồn trong ít lâu bởi muôn vàn thử thách. 시험이 올 때 Khi mà thử thách đến 근심하게 됩니다. thì mình sẽ đau buồn 마음에 어려움이 있습니다. trong tấm lòng có khó khăn 그러나 크게 기뻐하죠? Tuy nhiên mình vẫn có thể vui mừng 결과가 bởi vì kết quả 우리를 연단하고 더 가치 있게 만들려고 하시는 하나님의 뜻이기 때문에 그런 겁니다. đó là có ý muốn của Đức Chúa Trời thông qua điều này để tôi luyện rèn luyện chúng ta để cho chúng ta có thể có giá trị hơn 그래서 지금 우리가 하나님을 섬기고 있어야 돼요. Nên là bây giờ chúng ta cũng phải đang phục vụ Đức Chúa Trời 하나님을 진짜 섬겨야 돼요. Mình phải phục vụ Đức Chúa Trời thực sự 섬기는 건 누가요? 종이 하는 거예요. Phục vụ là việc của ai làm Là đầy tớ làm 정말 종이 돼야 된다고요. Phải trở thành đầy tớ 하나님에 속한 종이 돼야 됩니다. Phải trở thành đầy tớ thuộc vào Đức Chúa Trời 하나님께 내 인생을 다 귀속시켜야 돼요. Mình cần phải cho mình quy phục vào trong Đức Chúa Trời 하나님 말씀 아래 자기 인생을 둬야 됩니다. Mình phải để cuộc đời của mình vào trong lời của Đức Chúa Trời 내 인생을 인도하시는 분이 하나님이시라는 것을 인정하고 따라가야 Mình 돼요. phải công nhận và đi theo sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời 주님이 주인이시기 때문에 Vì Chúa là chủ nhân của mình 주님 원하시는 대로 나를 사용하시라고 우리가 말씀드려야 됩니다. Chúng ta phải nói được rằng là xin Chúa sử dụng mình theo ý của Chúa 그것이 주님을 섬기는 거잖아요. Đó chính là việc phục vụ Chúa 그리고 주님이 하시는 말씀대로 우리가 살아가야 되는 거예요. Và chúng ta phải sống theo như lời của Đức Chúa Trời đã phán 하루하루의 삶이 네, 그런 sống. 삶을 살아가고 있을 때 하나님 우리를 훈련하시는 겁니다. Khi mà chúng ta sống mỗi ngày như vậy thì đời sống của chúng ta sẽ được huấn luyện 다시 열왕기상 17장입니다. Chúng ta cùng mở lại sách Các Vua Nhất đoạn 17 1절 Câu 1 이 뒷부분에 보시면은 Ở phía đằng sau 내 말이 없으면 수년 동안 우로가 있지 아니하리라. Nếu không có lời của ta thì sẽ không có sương cũng chẳng có mưa 이 엘리야는요 Eli 아마 하나님의 말씀을 잘 알았을 겁니다. có lẽ đã biết rõ lời của Đức Chúa Trời 신명기 11장에 보면은 Ở trong sách Phục Truyền Luật Lệ Ký 이 이스라엘이 불순종할 때 khi mà dân Israel không vâng phục 하나님이 하늘 문을 닫으신다라고 돼 있거든요. trong đó có nói là Đức Chúa Trời sẽ đóng cửa trời lại 그러면 비가 내리지 Nếu 않잖아요. vậy thì mưa sẽ không tuôn xuống đúng không ạ? 이스라엘이 온 땅에 우상이 가득 차는 것을 보고 Khi mà nhìn vào việc Israel đầy tràn những tượng thần 하나님이 비를 내리지 않으실 거라고 생각했을 겁니다. có lẽ rằng Eli đã suy nghĩ rằng Đức Chúa Trời sẽ không giáng mưa xuống 이 비는요 Mưa 은혜와 관련돼 있어요. được liên kết với ân điển 에스겔 34장에 보시면은 Chúng ta mở sách Ê-xê-chiên đoạn 34 에스겔 34장 Ê-xê-chiên đoạn 34 26절입니다. Câu 26 내가 그들에게 복을 내리며 내 산 사면 모든 곳에 복되게 하여 때를 따라 비를 내리되 복된 장마비를 내리리라. Ta sẽ làm cho chúng với các miền chung quanh đồi ta trở nên nguồn phước. Ta sẽ khiến mưa xa nơi mùa thuận tiện. Đó sẽ là cơn mưa phước lành. 비가 이제 복이라고 그러잖아요. Ở đây có nói rằng mưa chính là phước đúng không ạ? 근데 사람들은요 비가 은혜라는 것을 몰라요. Nhưng mà con người ta thì không biết mưa chính là phước 이 비는 Mưa 원래 있는 거라고 생각해요. người ta cứ nghĩ là vốn dĩ là có 그거 아니잖아요. Nhưng không phải như vậy 우리는 이 하나님의 은혜를 전하는 사람들입니다. Chúng ta là những người truyền giao ân điển của Đức Chúa Trời 이 세상에 저절로 돼 있는 건 아무것도 없어요. Ở trên đời này không có cái gì là tự nhiên mà có 우리가 이렇게 살아가는 것은 하나님의 은혜 속에 사는 Kể cả cái 거잖아요. việc chúng ta đang sống như thế này cũng là đang sống ở trong ân điển của Đức Chúa Trời 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao 우리에게 생명 주신 것도 은혜고 Việc mà Chúa ban cho chúng ta ân điển đó cũng là
việc Chúa ban cho chúng ta sự sống cũng là ân điển. 우리에게 건강한 삶을 허락하신 것도 은혜예요. Chúa ban cho chúng ta sức khỏe, đó cũng là ân điển. 모든 것이 은혜입니다. Mọi thứ đều là ân điển. 근데 사람들은 그것을 몰라요. Nhưng mà con người ta thì lại không biết điều này. 그 은혜를 모르면 하나님이 그 은혜를 취하여 가십니다. Nếu như không biết ân điển này thì Chúa sẽ cất đi. 우리는 하나님의 은혜가 무엇인지 아는 사람들이잖아요. Chúng ta là những người biết ân điển của Đức Chúa Trời là gì, đúng không ạ? 모든 좋은 것은 Mọi điều tốt đẹp 하늘로부터 온다고 했습니다. đều đến từ trời 하나님이 주시는 거예요. là Đức Chúa Trời ban cho. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님께 속해 있는 것이 얼마나 좋은 게 많습니까? Thuộc những điều thuộc vào Đức Chúa Trời thì có biết bao nhiêu điều tốt đấy. 네. 이 몸이 아파 보면은 Khi mà cơ thể mình mà bị đau bệnh 건강이 얼마나 중요한지를 알게 되죠. mình sẽ biết là sức khỏe của mình quan trọng như thế nào, đúng không ạ? 건강할 땐 잘 몰라요. Khi mà khỏe mạnh thì không biết rõ. 근데 내가 아프고 Nhưng khi mà mình đau bệnh 몸이 안 좋을 때, cơ thể mình không tốt 야, 건강할 때가 정말 좋은 거구나. thì lúc đấy mình mới biết sức khỏe là cái rất quan trọng 알게 되잖아요. Thì lúc đấy mình mới biết, đúng không ạ? 이 건강이 저절로 돼 있는 게 아닙니다. Nhưng mà sức khỏe không phải là tự động mà có đâu 하나님이 주셔야 되는 거예요. mà là Đức Chúa Trời phải ban cho 그 모든 것이 은혜인데 Mọi thứ đều là ân điển 사람들은 그것을 몰라요. Nhưng mà con người ta thì lại không biết điều này 그러니까 우리가 알려줘야 되는 겁니다. Bởi vậy nên chúng ta phải cho người ta biết 정말 좋은 은혜가 있다는 것을 알려줘야 Mình 됩니다. phải cho người ta biết là có ân điển thực sự tốt, quan trọng 이 구원이라고 하는 은혜가 있습니다. Có ân điển là sự cứu rỗi 너무나 좋은 거잖아요. Đây là cái điều rất tốt, đúng 사람들 không 몰라요. Nhưng mà người ta thì không biết 우리 구원받은 사람들의 교제가 있습니다. Những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta thì có sự thông công 우리가 한 자리에 모여서 Chúng ta cùng nhóm lại một chỗ, 같이 말씀을 듣고 cùng nghe bài giảng, 또 함께 교제하고 cùng thông công 우리가 마음을 서로 나누고 và chia sẻ tấm lòng của nhau 거기에 기쁨이 있거든요. Ở trong đó thì có niềm vui 기쁘잖아요. Vui đúng không ạ? 정말 세상이 알지 못하는 그런 즐거움이 있습니다. Có cái niềm vui mà thế gian không hay, không biết 우리 마음속에 계속 올라오는 하나님 위해 살고자 하는 그런 마음들이 있습니다. Trong mình có cái tấm lòng cứ trào dâng lên là muốn sống vì Đức Chúa Trời 근데 사람들은 그걸 몰라요. Nhưng mà người ta thì không biết 선지자는 Nhà tiên tri 하나님의 은혜를 선포하는 거예요. là những người tuyên bố về ân điển của Đức Chúa Trời 사람들이 알지 못하는 것을 điều 우리가 mà 전해야 되는 겁니다. chúng ta phải truyền giao những điều mà người ta không biết 엘리야가 그 일을 한 겁니다. Eli đã làm điều này 열왕기상 18장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Các Vua Nhất 열왕기상 Các Vua Nhất 18장입니다. đoạn 18 17장 먼저 보시죠. Chúng ta nhìn đoạn 17 trước đi ạ 17장 Đoạn 17 7절입니다. câu 7 땅에 비가 내리지 아니하므로 얼마 후에 그 시내가 마르니라. Nhưng sau đó ít lâu thì khe cạn khô vì trong xứ không có mưa. 엘리야는 말로만 경고한 게 아니고요. Eli không phải là chỉ cảnh cáo bằng lời nói không 그 고난 속으로 직접 들어갔습니다. mà ông đã trực tiếp đi vào trong khổ nạn đó 3년 반 동안 비가 내리지 않으니까 Trong suốt 3 năm rưỡi không có mưa 이게 보통 일이 아닌 거예요. Đây không phải là chuyện bình thường 6개월만 비가 안 내려도요. Chỉ cần trong 6 tháng không có mưa thôi 땅이 마르고 thì đất cũng bị khô cằn 농작물이 다 시들어 버립니다. Và tất cả những cây trồng nông nghiệp thì đều chết 농사 지을 수가 없어요. Không có thể trồng cấy được 그럼 식량이 부족한 겁니다. Nếu vậy thì lương thực sẽ hạn hẹp 굶어 đúng không 죽는 거예요. Và rồi sẽ chết đói 엄청나게 심각한 그런 상황이 벌어진 겁니다. Đây là một cái tình trạng rất nghiêm trọng đã xảy ra 그런데 그것을 선포하고 Nhưng mà Eli đã tuyên bố về điều này 엘리야는 그 고난 속으로 들어가는 겁니다. Và Eli cũng đã đi vào trong khổ nạn này 자, 우리가 선지자의 역할을 할 때 Khi mà chúng ta đóng vai trò của nhà tiên tri 우리도 같은 고난을 받게 돼 있어요. Chúng ta cũng nhận phải khổ nạn tương tự 우리가 전도하려면요. Khi mà chúng ta truyền giảng 예. 많은 시간 고난 받아야 됩니다. Mình cần phải chịu nhiều cái thời gian khổ nạn 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy sao 우리가 누군가를 도와주려면은 Để chúng ta giúp đỡ ai đó 그 고통에 함께 참여하는 그런 시간들이 필요한 겁니다. Chúng ta cũng có cần cái thời gian là tham gia cùng vào cái thời gian chịu khổ đó 시간도 보내줘야 되고 Mình cũng cần phải dành ra thời gian cho người đó 또 함께 고난을 나누는 그런 시간들이 Và cũng 필요합니다. cần có thời gian là để san sẻ cái khó khăn với người đó 이 군대에 가면요 훈련소가 있습니다. Ở trong quân đội thì có một cái trại huấn luyện 훈련소에서 많은 훈련을 받아요. Ở trong trại huấn luyện thì người ta huấn luyện rất là nhiều 근데 그 훈련을 담당하는 조교들이 있습니다.
Nhưng mà có những cái người huấn luyện tập luyện 처음에 군대에 들어오면 đầu tiên khi mà những cái người lính mới nhập ngũ đi vào 이 사람을 군인으로 만들어야 되잖아요. thì người ta phải đào tạo cho những cái người này trở thành một quân nhân 정신도 군인으로 만들고 phải khiến cho những người này có tinh thần của quân nhân nữa 체력도 군인으로 만들고 và kể cả thể lực cũng phải khiến cho những người này thành 또 quân nhân 전쟁을 할 수 있도록 훈련시켜야 và 되잖아요. phải huấn luyện sao cho những người này có thể dự bị cho chiến tranh 그러니까 그 훈련이 아주 빡세거든요. bởi vậy nên là cái quá trình huấn luyện đó nó rất là 적당한 단어가 생각이 안 나네요. nó rất là mạnh ấy là không có vừa phải 힘들어요, 훈련이. nói chung là huấn luyện rất là mệt 근데 거기서 근무하는 조교들이 있습니다. nhưng mà ở đó thì có những cái người huấn luyện viên tập luyện ở đấy 그 조교들은요, 군 생활 동안 계속 훈련소에만 있는 거예요. những cái người đó thì liên tục ở trong cái trại huấn luyện trong cái thời gian để huấn luyện những cái người kia 그러니까 똑같은 훈련을 계속하는 거예요. tức là người này cũng chịu cùng một cái tập luyện tương tự như những người kia 누군가를 훈련시키기 위해서 để huấn luyện một ai đó 자기는 훈련을 다 받았지만 mà bản thân cũng huấn luyện cũng cùng huấn luyện 똑같은 훈련 속에서 계속 생활하는 겁니다. cùng sinh hoạt cùng chịu một cái bài huấn luyện ở trong cái trại huấn luyện đó. 예, 선지자는 그와 같죠. Nhà tiên tri giống như vậy đúng không ạ? 누군가를 훈련하기 위해서, Để huấn luyện một ai đó 누군가를 도와주기 để 위해서 giúp đỡ ai đó 같이 하는 게 필요합니다. thì mình cần phải cùng với người ta. 그 고난 속에 들어가는 거예요. Mình tức là mình đi vào trong khổ nạn đó cùng 고난 받기를 자처해야 됩니다. 고난 받기를 스스로 원해야 됩니다. Mình phải tự muốn cùng chịu khổ nạn 고난 받는 것을 좋아해야 됩니다. Mình phải thích cái việc cùng chịu khổ nạn 그것이 선지자의 모습이에요. Đó chính là hình ảnh của nhà tiên tri 이 말로만 할 수는 없잖아요. Không 그렇죠? thể chỉ nói không đúng không ạ? 엘리야도 그렇게 안 했습니다. Eli cũng không có làm như vậy 자신의 말 속에 자신도 들어가는 거예요. Eli cũng đã đi vào trong cái lời nói của mình 예, 열왕기상 18장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Các Vua Nhất đoạn 18 18장 21절입니다. Đoạn 18 câu 21 엘리야가 거짓 선지자 850명과 겨룰 때 Khi mà Eli đối đầu với lại 850 nhà tiên tri giả 그때 했던 말입니다. Đây là lời mà ông nói lúc đó 21절 câu 21 엘리야가 모든 백성에게 가까이 나아가 이르되 너희가 어느 때까지 두 사이에서 머뭇머뭇하려느냐 여호와가 만일 하나님이면 그를 쫓고 바알이 만일 ha나님이면 그를 쫓을지니라 하니 백성이 한 말도 대답지 아니하는지라. Eli đến trước dân chúng và nói: Các ngươi đi dẹo hai bên cho đến bao giờ? Nếu Giê-hô-va là Đức Chúa Trời, hãy theo Ngài. Còn nếu Ba-anh là Đức Chúa Trời, thì cứ theo hắn. Nhưng dân chúng không đáp một lời. 이때 당시 이스라엘 사람들은 Những người Israel trong thời này 하나님에 대한 지식이 부족했어요. có thiếu tri thức về Đức Chúa Trời 하나님이 참 신이라는 것을 알지 못했습니다. Họ không biết được rằng Đức Chúa Trời là thần thực sự 그러니까 하나님도 섬기지만 Nên mặc dù họ cũng thờ Đức Chúa Trời, 다른 신도 섬겼어요. nhưng mà họ cũng thờ thêm thần khác 여기 열왕기하 17장에 보시면은 Ở trong sách Các Vua 하 2 17장 đoạn 17 열왕기하 17장 Các Vua 2 đoạn 17 33절입니다. câu 33 이와 같이 저희가 여호와도 경외하고 또한 어디서부터 옮겨왔든지 그 민족의 풍속대로 자기의 신들도 섬겼더라. Các dân tộc ấy kính sợ Đức Giê-hô-va nhưng cũng phục vụ các thần riêng của mình theo thói tục vốn có của dân tộc chúng trước khi bị lưu đày. 이스라엘 백성들이 이렇게 하나님을 섬겼습니다. Dân Israel đã phục vụ Đức Chúa Trời như thế này 여기에 큰 문제점이 뭡니까? Cái vấn đề lớn ở đây là gì 여호와도. Đó là họ 여호와도. ở đây họ cũng thờ thêm cả Đức Chúa Trời 여호와만 섬기는 건데 Đáng nghĩa ra là phải là chỉ phục vụ Đức Chúa Trời thôi 여호와도 섬겼어요. Nhưng mà họ đã phục vụ cũng cả thêm Đức Chúa Trời Họ phục vụ cũng thêm Đức Chúa Trời 이런 신앙을 갖고 있었던 거예요. Họ đã mang theo một cái đức tin như thế này 너희가 어느 때까지 머뭇머뭇하겠느냐.
các ngươi định đi dạo hai bên cho đến bao giờ? 하나님은 유일신이잖아요. Đức Chúa Trời là thần duy nhất đúng không ạ? 예. 하나님은요 여러 신 중에 한 분이 아니죠. Đức Chúa Trời không phải là một thần trong số nhiều thần ạ. 믿음이라는 것은 선택입니다. Đức tin là lựa chọn ạ. 선택하는 거예요. Là mình lựa chọn ạ. 이 신앙에 힘이 없을 때는 언제입니까? Đức tin của mình sẽ không có sức khi nào ạ? 항상 갈등하고 있을 때 힘이 없어요. Khi mà mình ở trong cái sự phân vân ạ, mâu thuẫn ạ, 해야 thì 되는 mình sẽ không có 것을 sức ạ. 알고 있지만 Mặc dù mình biết là mình phải làm cái điều gì ạ, 다른 것도 하고 싶은 거예요. nhưng mà mình cũng muốn làm cái điều khác nữa ạ. 갈등 속에 들어갈 때 Khi mà mình ở trong cái sự phân vân ạ, 이것도 못 하겠고 저것도 못 하겠고. cái này cũng không được mà làm cái kia thì cũng không được. 이 신앙에서는요 갈등을 없애줘야 됩니다. Ở trong đức tin thì mình phải loại bỏ cái sự phân vân đi ạ. 왜 우리가 상담을 받습니까? Tại vì sao chúng ta lại đi tư vấn ạ? 갈등을 없애기 위해서 그런 거예요. Đó là để mình loại bỏ đi cái sự phân vân ạ. 가야 될 곳이 많으면은 Nếu như có nhiều cái lối để mình đi ạ, 그때부터 갈등이 đến 시작되잖아요. lúc đó sẽ bắt đầu mình sẽ phân vân đúng không ạ? 네, 길이 하나면은 Nếu như 고민할 chỉ có 필요가 một đường 없어요. thôi thì mình không có cần gì phải suy nghĩ ạ. 네. 마음이 아주 편해지죠. Tấm lòng sẽ rất thoải mái đúng không ạ? 갈등을 없애야 됩니다. Mình phải loại bỏ 자, cái sự 우리 phân vân 마음 ạ. 속에도 여러 가지 갈등이 있을 수 Trong lòng 있어요. chúng ta cũng có thể có nhiều sự phân vân ạ. 우리가 길을 정해야 됩니다. Chúng ta phải định ra con đường của mình ạ. 여호수아도 백성들에게 오늘날 너희가 섬길 자를 택하라라고 말했습니다. Giô-suê cũng đã nói là ngày hôm nay anh em hãy chọn ra, 섬길 자를 택하라. hãy chọn đấng mà anh em phục vụ. 우리도 정말 섬길 자를 택해야 됩니다. Chúng ta phải thực sự chọn ra đấng mà chúng ta phục vụ ạ. 사무엘이 Samuel ạ, 유명한 선지자가 됐잖아요. đã trở thành một nhà tiên tri nổi tiếng đúng không ạ? 사무엘의 말은요 땅에 떨어진 적이 없습니다. Chưa có một lời nào của Samuel là nói ra một cách vô ích cả. 다 이루어졌어요. Tất cả mọi điều đã đều được ứng nghiệm ạ. 그만큼 하나님의 능력으로 충만했던 사람인데 Tức là Samuel là người đầy tràn năng lực của Đức Chúa Trời ạ. 한나가 사무엘을 낳고 Khi mà Anne sinh Samuel ạ, 하나님께 드렸습니다. bà đã dâng Samuel lên cho Đức Chúa Trời ạ. 사무엘 상을 한번 Chúng ta cùng 찾아보시죠. mở sách Samuel nhất ạ. 사무엘상 Samuel nhất 1장 đoạn 1 ạ, 28절입니다. câu 28 ạ. Câu 28 ạ. 그러므로 나도 그를 여호와께 드리되 그의 평생을 여호와께 드리나이다 하고 그 아이는 거기서 여호와께 경배하니라. Vì vậy tôi hiến dâng nó cho Đức Giê-hô-va, nó thuộc về Đức Giê-hô-va trọn đời. Rồi cậu bé Samuel thờ phượng Đức Giê-hô-va tại đó. 예. 여기 답을 발견하셨습니까? Mọi người đã tìm được đáp án ở đây chưa ạ? 왜 사무엘이 Tại vì sao Samuel 그렇게 큰 선지자가 될 수 있었는지 lại có thể trở thành một nhà tiên tri lớn như vậy ạ? 그의 평생을 드렸기 때문에 그렇습니다. Đó là bởi vì ông đã dâng trọn đời, dâng hiến thân của mình trọn đời lên cho Đức Chúa Trời ạ. 정말 하나님 앞에 큰 사람이 되기 위해서는 Để có thể trở thành một cái người mà thực sự to lớn trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 나의 일부를 드리면 안 됩니다. thì không phải là mình chỉ dâng một phần của mình lên ạ, 나의 평생을 드려야 됩니다. mà mình phải dâng trọn đời của mình lên ạ. 나는 하나님의 사람이라는 것을 인정하고 인생을 드려야 됩니다. Mình phải công nhận mình là người của Đức Chúa Trời và dâng cuộc đời của mình lên ạ. 내 전부를 드려야 됩니다. Mình phải dâng toàn bộ của mình lên ạ. 하나님께 완전히 속해지는 거예요. Mình trở nên hoàn toàn thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 예, 그 사람은 갈등이 없어요. Người đó thì sẽ không có mâu thuẫn ạ. 그 사람은 힘 있게 살 수 Người 있습니다. đó sẽ không có phân vân mà sẽ sống một 네. cách sức mạnh ạ. 인생을요 하나님께 드렸거든요. Bởi vì sao ạ? Bởi vì mình đã dâng cuộc đời của mình lên cho Chúa ạ. 그게 하나님의 종이 되는 거예요. Đó là việc trở thành đầy tớ của Chúa ạ. 그것이 하나님을 섬기는 겁니다. Đó là việc phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 그것이 머뭇머뭇거리는 신앙에서 벗어날 수 있는 비결이에요. Đó chính là bí quyết để giúp cho mình thoát ra khỏi một cái đời sống đức tin cứ đi dạo hai bên ạ. 여호수아도 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giô-suê ạ. 여호수아 24장 Giô-suê đoạn 24 ạ. 여호수아 24장 Giô-suê đoạn 24 ạ. 14절입니다. Câu 14 ạ.
14절 뒷부분에 보면은 Ở phần phía cuối câu 14 nè. 너희의 열조가 강 저편과 애굽에서 섬기던 신들을 제하여 버리고 여호와만 섬기라. Hãy trừ bỏ các thần mà tổ phụ anh em phụng sự bên kia sông cũng như tại Ai Cập và chỉ phụng sự Đức Giê-hô-va mà thôi. 여호와만 섬기라고 그러잖아요. Ở đây đã nói là chỉ phụng sự Đức Giê-hô-va mà thôi. 15절에 Câu 15 ạ. 만일 여호와를 섬기는 것이 너희에게 좋지 않게 보이거든 Nếu anh em chẳng thích phụng sự Đức Giê-hô-va thì ngày nay 우리는 한번 잘 따져 봐야 됩니다. chúng ta cũng phải tự tra xét kỹ xem ạ. 어디에 인생을 거는 것이 Mình sẽ cược cuộc đời của mình vào đâu ạ? 나에게 이익이 되는 건지. Thì có lợi cho mình ạ. 잠시 잠깐 후면 오실 이가 온다고 했습니다. Ở trong Kinh Thánh đã nói chẳng bấy lâu sau thì đấng đang đến sẽ đến ạ. 우리의 삶은 짧고요. Đời sống của chúng ta rất là ngắn ạ. 우리의 삶은 그리스도 심판대 앞에서 다 드러나게 됩니다. Đời sống của chúng ta sẽ được bày tỏ ra hết trước mặt trước tòa án của Đấng Christ ạ. 거기서 영원한 평가를 우리가 받게 되거든요. Chúng ta sẽ nhận được cái kết quả đời đời ở đấy ạ. 성경에도 Ở trong Kinh Thánh ạ. 어리석은 자의 인생의 결과도 나와 있고 Có ghi ra kết quả cuộc đời của người dại dột ạ. 또 영원한 영광 속에 들어간 사람들의 이야기도 나와 Ở 있잖아요. trong này cũng nói đến câu chuyện của những người được đi vào trong vinh quang đời đời đúng không ạ? 우리가 잘 따져봐야 돼요. Chúng ta cần phải xét kỹ xem ạ. 그리고 정말 기도해야 됩니다. Và mình phải thực sự cầu nguyện ạ. 주님이 알려주신 기도에 보면은 Trong lời cầu nguyện mà Chúa cho chúng ta biết ạ. 시험에 들지 않기를 기도하라고 그랬습니다. Trong đó có nói rằng là hãy cầu nguyện để không bị thử thách ạ. 우리가 연약하기 때문에 Vì chúng ta yếu đuối ạ. 많은 시험에 빠질 수 있어요. Nên chúng ta có thể bị rơi vào trong nhiều thử thách ạ. 넘어질 수 있습니다. Mình cũng có thể vấp ngã ạ. 그래서 기도해야 돼요. Vì thế nên mình phải cầu nguyện ạ. 하나님의 능력을 계속 달라고 기도해야 됩니다. Mình phải liên tục cầu nguyện xin quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 머뭇머뭇하는 신앙에서 벗어나야 돼요. Mình phải thoát ra khỏi cái đời sống đức tin đi dẹo hai bên ạ. 이 바알 신은요, Thần Ba Anh ạ. 이 풍요의 신입니다. Là thần 풍요, 돈의 신이에요. là thần tài ạ, tiền tài ạ. 아세라 신은요, Còn thần Asera 다산의 신이에요. là thần sinh đẻ ạ. 이 자녀 생산하는 신입니다. Là thần sinh sản đấy ạ. 그러니까 이 재물과 이성을 말하는 거죠. Tức là ở đây là nói về tiền tài và người khác giới ạ. 갈멜산에서 Ở trên núi Cạt-men ạ. 바알 선지자 또 아세라 선지자 전쟁한 것은요, Trận chiến ở trên núi Cạt-men với lại thần Asera và Ba Anh ạ. 영적으로 생각해 보면 Nếu như chúng ta suy nghĩ về mặt phần linh ạ, 이 돈과 이성을 우리가 생각해 볼 교훈 받을 수 있어요. chúng ta có thể nhận được bài học về liên quan về tiền tài và bạn khác giới ạ. 청년 때 가장 시험 받기 좋은 것이 돈과 이성입니다. Điều mà dễ thử thách thanh niên nhất đó chính là tiền tài và bạn khác giới ạ. 많은 사람들이 왜 바알 신을 믿고 아세라 신을 믿었습니까? Tại sao lại có nhiều người tin vào thần Ba Anh và Asera như vậy ạ? 하나님을 믿는 이스라엘 백성들도 그렇게 했습니다. Kể cả dân Israel là dân tin vào Đức Chúa Trời còn như vậy ạ. 돈이 좋은 거예요. Bởi vì tiền bạc là cái tốt ạ. 쾌락이 좋은 겁니다. Cái khoái lạc mình thấy là tốt ạ. 그러니까 바알 신을 섬긴 Nên là 거예요. mới thờ thần Ba Anh ạ. 아세라 신을 섬긴 거예요. Nên là mới thờ thần Asera. 자, 우리도 Chúng ta 바알 신을 섬길 수 있다니까요. cũng có thể thờ thần Ba Anh ạ. 돈을 따라가는 거예요. Mình có thể chạy theo tiền tài ạ. 그게 바알 신 섬기는 Đó là 거예요. việc mình thờ thần Ba Anh ạ. 쾌락을 따라가는 게 아세라 신 섬기는 겁니다. Chạy theo khoái lạc đó là thờ thần Asera. 우리 시대 돈과 쾌락이 우상이거든요. Thời đại của chúng ta bây giờ tiền tài và khoái lạc đó chính là thần tượng ạ. 우리가 정말 성공한 인생을 살기 위해서는 Để cho chúng ta có thể sống một cuộc đời thực sự thành công ạ, 이 두 가지로부터 구별돼야 됩니다. thì mình phải biệt riêng mình với hai cái điều này ạ. 돈을 따라가면 안 됩니다. Nếu như mình chạy đuổi theo tiền bạc thì không được ạ. 적은 소득이 의를 겸하면 많은 소득이 불의를 겸하는 것보다 낫다고 했습니다. 적은 소득이 의를 겸하면 Trong Kinh Thánh đã nói là thù thà là có ít lợi tức mà để sống công chính, còn hơn là nhiều lợi tức mà sống. 많은 소득이 불의를 겸하는 것보다 낫다. 많은 소득이
악을 갖고 있는 것보다 mà hơn nhiều lợi tức mà sống ác à? 그 두 가지로부터 청렴해져야 됩니다. 우리가. Thanh niên chúng ta phải vượt qua được hai cái điều đó. 유다도 결국에는 돈 때문에 예수님을 판 겁니다. Judah cũng vì tiền mà cuối cùng là bán Đức Chúa Giêsu à? 솔로몬을 보십시오. Mọi người hãy nhìn vào Salomon xem ạ. 솔로몬은 위대한 사람이잖아요. Salomon là một người vĩ đại đúng không ạ? 솔로몬이 왜 넘어졌습니까? Nhưng mà tại sao Salomon lại vấp ngã à? 이성 때문에 Đó là vì bạn khác giới à? 망하게 된 거예요. Mà bị tiêu vong như vậy à? 삼손도 마찬가지입니다. Samson cũng vậy à? 두 눈이 뽑혔습니다. Hai mắt của Samson đã bị móc à? 그 대단한 나시린이었던 사사 삼손이 완전히 망했잖아요. Kể cả một người tuyệt vời như Samson à cũng đã bị tiêu vong đúng không ạ? 물론 이제 회개함으로 Đương nhiên là cuối cùng bởi vì sự ăn năn 믿음장에 올라갔지만 mà 믿음장에 기록됐지만 mặc dù 삼손이 회개함으로 bởi vì sự ăn năn mà tên của Samson đã được viết vào trong đoạn của đức tin à? 굉장히 위험한 그런 상황에 처했잖아요. 삼손. Nhưng mà Samson cũng đã ở trong một cái tình cảnh rất nguy hiểm đúng không ạ? 청년의 종욕을 피하라고 했습니다. Chúa đã nói là hãy tránh xa những dục vọng của tuổi trẻ đúng không ạ? 이 마약을 끊기가 어렵잖아요. Giống như ma túy thì người ta rất khó để cai đúng không ạ? 중독성 때문에 그렇죠. Vì cái đấy nó có tính gây nghiện à? 근데 음란이라는 것은 마약보다 더 끊기 어렵다고 합니다. Nhưng mà người ta nói rằng cái sự gian dâm nó còn khó cai hơn là cả cai nghiện à? 네, 그것도 중독입니다. Cái đó nó cũng là nghiện à? 죄도 중독입니다. Tội lỗi cũng là nghiện à? 끊기 어렵습니다. Rất khó để cắt đứt cai nó à? 정말 큰 마음을 먹지 않으면 Nếu như không có một cái quyết tâm lớn à 끊기가 어려운 thì 거예요. rất khó để có thể cai à? 두 가지로부터 벗어나야 됩니다. Mình phải cởi bỏ ra khỏi hai cái điều kia. 자, 열왕기상 19장입니다. Chúng ta cùng mở sách Các Vua Nhất đoạn 19 à. 우리 열왕기상 19장만 좀 생각해 보고 마칠게요. Chúng ta sẽ cùng suy nghĩ Các Vua Nhất đoạn 19 xong rồi kết thúc à. 열왕기상 19장 4절 보시죠. Các Vua Nhất đoạn 19 câu 4 à. 스스로 광야로 들어가 하룻길쯤 행하고 한 로뎀나무 아래 앉아서 죽기를 구하여 가로되 여호와여 넉넉하오니 지금 내 생명을 취하옵소서 나는 내 열조보다 낫지 못하니이다 하고 Còn ông thì đi một ngày đường nữa vào trong hoang mạc, ông đến ngồi dưới một cây giếng riêng và cầu xin được chết. Ôi Đức Giê-hô-va, đã đủ rồi, xin cất mạng sống con đi, vì con không hơn gì các tổ phụ con. 이 대단한 엘리야가 Kể cả Eli, một người tuyệt vời như vậy à? 죽기를 구하는 그런 모습을 갖게 되었습니다. Cũng có cái hình ảnh là cầu xin cho mình được chết à? 어떻게 이렇게 됐을까요? Như thế nào mà lại có chuyện này à? 850명 거짓 선지자를 죽이고 Sau khi giết 850 nhà tiên tri giả, 대단한 일을 행했잖아요. Eli đã làm một chuyện rất kinh ngạc đúng không ạ? 그런데 갑자기 이렇게 됐습니다. Tuy nhiên, sau đó thì Eli lại thành ra như thế này à? 모든 의욕이 다 없어졌어요. Mọi cái ý chí, nghị lực của Eli đã tan biến à? 여호와여 넉넉하오니 지금 내 생명을 취하옵소서. Ôi Đức Giê-hô-va ơi, đã đủ rồi, xin cất mạng sống con đi. 주님 저는 할 만큼 다 했습니다. Chúa ơi, con làm hết những gì con có thể làm rồi. 이제 더 이상은 못 하겠습니다. Bây giờ con không làm thêm được nữa đâu à? 죽고 싶을 정도로 낙심한 겁니다. Ông nản lòng đến mức là muốn chết à? 나는 내 열조보다 낫지 못하니이다. Vì con không hơn gì các tổ phụ con. 비교하는 마음도 올라왔고요. Cái tấm lòng so sánh của ông cũng dâng lên à? 너무나 초라하게 느껴졌습니다. Ông thấy mình rất là tang thương à? 할 수 있는 일이 없다라고 생각이 Ông nghĩ 됐습니다. là mình không có thể làm được gì nữa à? 그러니까 우리와 성정이 같다라는 것이 여기서 나타나는 겁니다. Cái việc nói rằng cùng bản chất như chúng ta là được bày tỏ ra ở đây ạ. 이 3절에 보시면은 Ở trong câu 3, 저가 이 형편을 보고 일어나 그 생명을 위하여 도망하여 유다에 속한 부엘세바에 이르러 자기의 사환을 그곳에 머물게 하고 Eli sợ hãi và đứng dậy chạy trốn để cứu mạng sống mình. Đến Be-seba thuộc Juda, ông để đầy tớ mình ở lại đó. 예. 엘리사가요 그 형편을 봤습니다. 엘리야가 그 형편을 봤습니다. Eli thì đã nhìn vào cái hoàn cảnh à? 이것이 엘리야가 낙심한 원인이죠. Đây chính là nguyên nhân dẫn đến việc Eli nản lòng à? 형편을 보면 항상 낙심하게 Nếu 됩니다. như mà chỉ nhìn vào hoàn cảnh thì sẽ khiến cho mình nản lòng ạ. 엘리야는 아마
이렇게 생각했을 것 Có 같아요. lẽ rằng Eli đã nghĩ như thế này à? 이 거짓 선지자 850명을 죽였으니까 Vì ông đã giết được 850 nhà tiên tri giả. 아마 아합도 이세벨도 마음을 바꿨을 거다. Nên ông nghĩ rằng chắc là Ahab với lại Jezabel cũng sẽ thay lòng. 분명히 그렇게 생각하지 않겠어요? Chẳng kiểu gì ông chả nghĩ như vậy à? 그런데 Thế nhưng 전혀 바뀐 게 없는 거예요. nhưng mà hoàn toàn hai người này không có thay đổi gì à? 오히려 이세벨은요 더 독이 오르고 악이 올라와서 Ngược lại Jezabel lại càng nổi cáu, nổi ác, cơn ác lên 이 엘리야 보이면 죽인다고 이야기하고 Và nói 협박하고 rằng, 있고 đe dọa rằng nếu như mà thấy Eli thì nhất định bà sẽ giết 자기 예산에 넘어가는 일이 생긴 겁니다. Cái việc nó xảy ra ngoài cái dự kiến của ông 예, 우리가 언제 지치냐면요. Chúng ta thì kiệt quệ, mất sức khi nào 예산에 넘어가는 일들이 생기면 지치죠. Đó là khi mà những chuyện nó xảy ra vượt ngoài dự kiến của mình 그리고 아무것도 변하지 않는 형편을 보면은 지치는 거예요. Và khi mà mình nhìn vào cái hoàn cảnh nó không có cái sự thay đổi gì thì mình cũng kiệt quệ 이 18장 Đoạn 18 17절에 câu 보시면은 17 엘리야를 볼 때에 저에게 이르되 이스라엘을 괴롭게 하는 자가 내냐? Vừa thấy Eli, Ahab nói, có phải ông là kẻ làm rối loạn Israel chăng? 아합이 그렇게 말했습니다. 엘리야에게. Ahab đã nói như thế này với Eli 그러니까 하나님 뜻대로 살아가는데 계속 핍박을 받잖아요. Ông đã sống theo ý muốn của Đức Trời nhưng mà cứ bị bắt bớ 이 미움받고 이런 것도요. Kể cả cái việc mà bị ghét 사람을 지치게 만들잖아요. cũng khiến cho con người ta bị kiệt sức đúng không ạ? 예? 아무렇지 않은 게 아닙니다. Chứ không phải là nó không có hề hấn gì đâu 그런데 주님 뜻대로 살아간 많은 사람들이요 많은 핍박을 받습니다. Thế nhưng nhiều người sống theo ý muốn của Đức Trời thì đều đã chịu phải nhiều phải bắt bớ 세상이 너희를 미워하면 Nếu như thế gian ghét anh em 세상이 너희를 미워한다고 예수님 Chúa 말씀하셨어요. Giêsu đã nói là thế gian ghét anh em 예수님도 미워하고 Họ cũng đã ghét Đức Chúa Giêsu 주님 뜻대로 살아가는 사람 미워합니다. Họ ghét những người sống theo ý muốn của Chúa 그런 일이 핍박이 반드시 있거든요. Nhất định sẽ có những cái sự bắt bớ như vậy xảy 우리가 ra 전도할 때도 Kể 그런 cả khi mà 일이 chúng ta truyền giảng cũng có những việc như vậy xảy ra 생기잖아요. Đúng không ạ? 때로는 많은 시간을 전도할 때가 있습니다. Đôi khi là chúng ta cũng dồn nhiều thời gian cho việc truyền giảng 잘해주기도 하고 Mình đối tốt 또 선물도 하기도 하고 Tặng quà cho người ta 또 눈물을 흘리기도 하고 Rơi nước mắt 수년의 시간이 지났는데도 Suốt mấy năm trôi qua 아직도 전도가 안 되는 경우도 있어요. Cũng có cái trường hợp là mãi vẫn chưa truyền giảng được 그럴 때 지치잖아요. Những lúc như vậy thì kiệt quệ đúng không 내가 ạ? 언제까지 이렇게 전도해야 될까? Mình phải truyền giảng như thế này đến bao giờ nữa? 형편을 보면은 Nếu như nhìn vào hoàn cảnh 반드시 지치게 돼 thì 있습니다. nhất định mình sẽ kiệt quệ Kiệt sức 안 바뀌는 것 같거든요. Vì mình cảm giác như là nó không có thay đổi 베드로가 물 위를 걸었습니다. Phêrô đã đi ở trên mặt nước 예수님 보고 바다에 뛰어내렸는데 Ông đã nhìn vào Đức Chúa Giêsu và đi 물 위를 걸었잖아요. Và ông đã đi được trên mặt nước đúng không ạ? 그런데 바람을 보고 Nhưng mà khi mà ông nhìn vào gió 파도를 보고 nhìn vào sóng 두려운 마음이 들었어요. thì lúc này cảm thấy sợ 물속에 빠져들어갔습니다. Vì thế nên Phêrô đã rớt xuống nước 형편을 보면 항상 낙담하게 돼 있는 Nếu 거예요. như nhìn vào hoàn cảnh thì sẽ luôn làm cho mình cảm thấy chán nản 여러분 변화되지 않는 것 같습니다. Mọi người nhìn như là chúng ta thấy là hoàn cảnh nó không thay đổi 그래도 đúng không ạ? 그때에도 Nhưng mà kể cả trong cái lúc như vậy 우리가 주님을 바라봐야 돼요. chúng ta vẫn phải nhìn vào Chúa 여호수아가 여리고성을 무너뜨릴 때 Khi mà Giô-suê làm đổ thành Jericho 한 바퀴 돌고 ông quay một vòng quanh thành 두 바퀴 돌고 rồi quay 2 vòng quanh thành 13바퀴 rồi 돌았잖아요. quay 13 vòng quanh thành đúng không ạ? 무너질 기미가 안 보이는 겁니다. Hoàn toàn không thấy có cái dấu hiệu của việc đổ sập 그 모습을 보면은 낙담한다니까요. Khi mà nhìn vào cái hình ảnh như thế này mình có thể chán nản 하나님 뜻대로 살았는데 mình đã sống theo ý muốn của Đức Trời rồi 아무 변화도 없구나. nhưng mà không thấy sự thay đổi nào cả. 의심의 말이 올라옵니다. Những lời nghi hoặc của mình có thể 이게 nổi lên 진짜 될까? thực sự có được không ta? 안 될 것 같은데. Chắc là không được đâu. 이 형편 보면 안 돼요. Nếu như mà mình nhìn vào hoàn cảnh thì không được 우리는 주님만 바라봐야 됩니다. Chúng ta phải chỉ nhìn vào Chúa 주님의 약속만 바라봐야 됩니다. Chúng ta phải nhìn vào lời hứa của Chúa 하나님이요 때가 되면 Khi mà đến thời điểm 하나님이 자기 때에 바꾸시는 거예요. Đức Trời sẽ thay đổi ở thời điểm của Đức Chúa Trời 반드시 바꾸셔요. Nhất định Ngài sẽ thay đổi
그때까지 주님을 바라봐야 됩니다. Mình phải nhìn vào Chúa cho đến khi đó à? 예. 환경을 보면요 안 돼요. Nếu như mà mình nhìn vào hoàn cảnh thì không được à? 변화가 없는 것 같아요. Vì giống như là không có sự thay đổi gì à? 작년에도 그랬는데 올해도 똑같구나. À, năm ngoái cũng vậy mà năm nay cũng thế. 이 대나무 있잖아요. Cái cây tre, 어떤 대나무가 종류가 많은데 cây tre thì nó có nhiều loại à? 어떤 대나무는요 Có một loại cây tre 딱 심었는데 이 5년 동안 자라질 않는데요. người ta trồng xuống đất nhưng mà trong 5 năm thì nó không có tăng trưởng gì ạ. 5년 동안 안 자라는 거예요. Trong suốt 5 năm nó không có cao lên ạ. 그 얼마나 답답해요. Như vậy thì bức bối biết bao ạ. 그런데 5년 뒤에는 Nhưng sau 5 năm ạ 쫙쫙 자라는 거예요. thì nó sẽ lớn vù vù ạ. 그럼 5년 동안 그 대나무가 뭐 했냐면 Trong suốt 5 năm đó thì cái cây tre này nó làm gì ạ? 뿌리를 내린다고 그래요. Người ta nói là nó đâm rễ xuống đất ạ. 뿌리를 내려. Nó đâm rễ xuống đất ạ. 그리고 자라는 건 순식간에 자라는 거예요. Và khi mà đã lớn lên ạ, tăng trưởng lên thì nó tăng trưởng vèo vèo luôn ạ. 그런 나무도 있더라고요. Có cái cây như vậy đây ạ. 자, 우리의 신앙도 그럴 수 있습니다. Đức tin của chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 예. 더디게 바뀌는 것 같을 수 있고 Có thể là trông như kiểu là chậm chạp thay đổi ạ. Thay đổi một cách chậm chạp ạ. 답답함을 느낄 수도 있어요. Có thể là mình cảm thấy bức bối ạ. 왜 항상 해도 안 될까? Tại sao lúc nào làm cũng không được? 그런데 기다려야 됩니다. Nhưng mà mình phải chờ à? 주님을 바라봐야 됩니다. Mình phải nhìn vào Chúa à? 형편을 보면요 낙담합니다. Nếu như mà mình nhìn vào hoàn cảnh thì sẽ chán nản à? 형편 볼 필요 없어요. Mình không cần phải nhìn vào hoàn cảnh à? 주님만 바라보면 됩니다. Mình chỉ cần nhìn vào Chúa là được à? 주님은 약속을 지키시는 분이잖아요. Chúa là đấng giữ lời đúng không ạ? 주님은 약속을 지키지 않은 때가 한 번도 없어요. Không có một lần nào là Chúa không giữ lời à? 그리고 Và 우리의 마음을 넓혀야 됩니다. chúng ta phải mở rộng tấm lòng của mình ra. 예산을 넉넉하게 세워야 됩니다. Chúng ta phải dự kiến, dự tính nó dư dật ra. 항상 예산에 넘어가면은 마음에 문제가 되죠. Tại vì là khi mà bất cứ cái việc gì nó vượt ra ngoài dự kiến của mình thì mình đều cảm thấy khó khăn mệt mỏi đúng không? 예수님도 예산 세우라는 말씀하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói cái lời đó là hãy đưa ra dự kiến đúng không ạ? 누가 망대를 세우고자 할진데 누가복음 14장 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 14 ạ. 누가복음 14장 Luca đoạn 14 ạ. (28절입니다) Câu 28 ạ. 너희 중에 누가 망대를 세우고자 할진대 자기의 가진 것이 준공하기까지에 족할는지 먼저 앉아 그 비용을 예산하지 아니하겠느냐? Ai trong các ngươi muốn xây một cái tháp mà trước hết không ngồi tính phí tổn để biết mình có đủ tiền hoàn thành nó chăng? 이 예산을 넉넉하게 세워야 되잖아요. Ở đây mình phải tính cái phí tổn một cách dư dật ra. 이 고린도 후서에 보면은 Ở trong sách Cô-rin-tô 2 사도 ạ, 바울이 고린도 성도들에게 너희 마음을 넓히라 이렇게 Sứ 권고하거든요. đồ Phaolô thì đã nói với các tín hữu rằng là hãy mở rộng lòng anh em ra. 우리의 마음도 Tấm lòng của chúng ta 넓힐 필요가 cũng 있어요. cần phải mở rộng ra. 예. 마음이 좁으면 안 되잖아요. Nếu như mà tấm lòng mình hẹp thì không được đúng không ạ? 마음이 좁으면 Tấm lòng mà hẹp hòi ạ 마음에 안 드는 게 많이 생기죠. thì sẽ có nhiều cái không vừa lòng mình đúng không ạ? 안 들어가니까. Tại vì nó hẹp quá đâu có vào được đâu ạ. 좁아서 그런 거예요. Tại vì hẹp đấy ạ. 예. 마음 넓히면 Nên là nếu như mà mình mở rộng lòng mình ra 많은 것을 받아들일 수 thì 있거든요. mình có thể tiếp nhận được nhiều cái ạ. 마음을 넓혀야 되잖아요. Mình phải mở rộng lòng ra đúng không ạ? 사도 바울은 Sứ đồ Phaolô ạ 예수의 이름으로 결박받을 것도 각오했고 cũng đã quyết tâm là chịu bắt bớ vì Chúa ạ. 예루살렘에서 죽을 것도 각오했다고 했어요. Và đã chấp nhận là chịu chết ở Jerusalem nữa ạ. 사도 바울의 예산입니다. 예산. Đó chính là cái dự kiến, dự tính của sứ đồ Phaolô ạ. 감옥에 가는 것도 예산에 넣어놨던 거예요. Kể cả cái việc mà phải đi vào tù thì sứ đồ Phaolô cũng đã dự tính trước rồi ạ. 그러니까 감옥에 들어갈 때 문제가 안 되는 거예요. Vì thế nên khi mà bị vào tù thì sứ đồ Phaolô không thấy có vấn đề gì ạ. 사도 바울이 감옥에 많이 갇혔거든요. Sứ đồ Phaolô cũng đã bị nhốt ở trong tù nhiều ạ. 그 죽는 것까지 예산에 넣어놨던 거예요. Sứ đồ Phaolô ạ đã để cái dự kiến của mình trong cái việc là có thể chịu chết ạ. 그러니까 죽어도 문제가 안 되는 거예요. Nên cho dù có bị trói, bị chết thì ông cũng không có sợ ạ. Không có vấn đề gì ạ. 네. 우리도 신앙의 예산을 Cái dự tính về đức tin của chúng ta 넓혀야 됩니다. mình phải mở rộng nó ra.
내 신앙의 예산은 어디까지입니까? Cái dự tính đức tin của mình nó đang được đến đâu ạ? 내가 여기까지는 할 수 있는데 그 이상은 못해. Mình chỉ làm được đến đây thôi, còn hơn thế mình không làm được. 내가 이 봉사까지는 할 수 있는데 더 시키면 못할 것 같아. Mình phục vụ chỉ được khoảng từng này thôi, nhờ mình làm thêm là mình không làm được nữa. 내가 이 모임까지는 나올 수 있는데 그 이후로는 못 나와. Những nhóm như này thì mình đến được, còn nhiều hơn thì mình không đi được. 예, 우리도 그 한계를 정해놓고 있을 거예요. Có lẽ là chúng ta đang tự định ra cái mức giới hạn của mình ạ. 좀 넓혀 보십시오. Mình hãy mở rộng nó thêm ạ. 내 예산을 Mình hãy mở rộng cái dự tính của mình thêm ạ. 더 넓혀 보세요. Mình hãy mở rộng thêm ạ. 그리고 그 예산에 Và cái dự tính đó ạ, 내 직장도 거기에 포함을 시켜보시고 그 예산에 내 직장도 넣어보시고 mình cũng cho cả cái công việc của mình ở nơi làm việc vào trong cái dự tính đó của mình ạ. 내 건강도 넣어보시고 Sức khỏe của mình cũng cho vào trong cái dự tính đó ạ. 내 물질도 넣어보시고 Vật chất của mình cũng cho vào trong dự tính đó ạ. 내 가족도 넣어보시고 Gia đình của mình cũng cho vào trong dự tính đó ạ. 다 넣어보는 거예요. Mình cho hết mọi thứ vào trong cái dự tính 그 đó. 예산이 넉넉해지면은 Và khi mà cái dự tính đó của mình nó được dư dật ạ, 더 큰 일을 할 수 있는 thì mình 겁니다. có thể làm được chuyện lớn hơn nữa ạ. 보답하는 양으로 너희도 마음을 넓히라. 사도 바울이 고린도 성도들에게 하신 말씀. Với các tín hữu Cô-rin-tô rằng hãy mở rộng lòng anh em, đúng không ạ? 마음을 넓히라. Hãy mở rộng lòng. 예산을 넉넉하게 잡아야 돼요. Tức là mình cần phải có một cái dự tính một cách dư dật ạ. 이세벨은요 Jezabel ạ, 바알 제사장의 딸입니다. là con gái của 이세벨 바알 제사장의 딸이에요. là con gái của thầy tế lễ thần Ba-anh ạ. 왜 이스라엘에 시집 왔냐면요. Tại vì sao Jezabel lại đến Jerusalem làm con dâu ạ? 예, 바알 신을 전하기 위해서 시집 온 거예요. Bà đến đó là để truyền giao về thần Ba-anh ạ. 그래서 온 이스라엘 땅이 우상으로 덮였잖아요. Vì thế nên toàn bộ đất Israel ạ đã đầy những tượng thần, đúng không ạ? 이세벨을 보고도 우리가 배울 게 있다니까요. Nhìn vào Jezabel này chúng ta cũng có thể học được một điều ạ. 진짜 작정하고 살면 저렇게 되는구나. Đó là nếu như mà lên một cái hoạch định thì có thể sống được như vậy. 이방 신을 전하기 위해서 인생을 드리면요, nếu 진짜 như- 저렇게 되는 거예요. Nếu như mà dâng cả cuộc đời của mình với kế hoạch là để truyền giao thần của ngoại bang thì cũng có thể đạt được như vậy. 그러니까 이세벨 같은 사람이 구원받으면 어떻게 되겠어요? Những người mà như Jezabel này mà nhận được sự cứu rỗi thì thế nào ạ? 정말 복음을 많이 전하겠죠? Có lẽ rằng thực sự sẽ truyền giao tin lành rất nhiều, đúng không ạ? 그러니까 작정하고 사는 게 이게 중요한 겁니다. Cái việc mà mình lên cái kế hoạch trước ạ, nó rất là quan trọng ạ. 훨씬 더 큰 힘을 낼 수가 있어요. Mình có thể gắng sức nhiều hơn nữa ạ. 하나님께 일부를 드리는 것도 잘하는 겁니다. Cái việc mình vô dâng một phần lên cho Chúa cũng là điều tốt ạ. 근데 하나님께 많은 것을 드리는 건 더 잘하는 거예요. Cái việc mà dâng nhiều cái lên cho Chúa là điều tốt hơn ạ. 하나님께 모든 것을 드리고 사는 것은 진짜 잘하는 거예요. Cái việc mà dâng toàn bộ lên cho Chúa là điều thực sự rất tốt ạ. 예산을 넉넉하게 삼아야 돼요. Mình phải làm cái dự tính của mình một cách dư dật ra. 이 마음을 넓힐 때는 마음이 넓혀지기 위해서는 Để mình có thể mở rộng lòng mình ạ, 새로운 고난이 필요한 겁니다. thì cần có những khổ nạn mới ạ. 마음이 넓혀지기 위해서는 Để có thể mở rộng tấm lòng của mình, 하나님이 어려움을 때에 맞는 어려움 주셔요. Đức Trời sẽ cho phép những khó khăn ở thời điểm đó xảy đến ạ. 어떤 사람이 말하기를 Có người thì nói ạ, 마음이 넓어지려면 마음이 찢어져야 된다 말합니다. có người thì nói ạ, để mở rộng lòng thì lòng mình phải xé rách ra. 이 근육이 만들어지려면 어떻게 돼요? Giống như là để có thể tạo thành cơ thì phải làm nào ạ? 근육이 찢어져야 되는 Cái 거예요. cơ của mình nó phải bị xé rách ra, đúng không ạ? 근육 운동을 많이 해서 근육을 찢고 거기다가 단백질을 보충해서 근육이 만들어지는 거예요. Khi mà mình tập luyện, cơ mình bị xé rách ra và mình ăn nhiều protein thì nó sẽ làm cho cơ bắp của mình nảy sinh nhiều hơn, đúng không ạ? 마음도 그냥 넓어지는 게 아닙니다. Tấm lòng của chúng ta nó cũng không phải cứ thế mà tự động được mở rộng ra. 마음이 찢어져야 넓어지는 거예요. Tấm lòng của chúng ta cũng phải được xé rách ra thì mới mở rộng ra được ạ. 다시 열왕기상 19장입니다. Chúng ta cùng mở lại sách Các Vua Nhất đoạn 19 ạ. 열왕기상 Các Vua Nhất đoạn 19 ạ. 19장 Đoạn 19 10절입니다. câu 10 ạ. 9절부터 보시죠. Từ câu 9 ạ. 엘리야가 그곳 굴에 들어가 거기서 유하더니 여호와의 말씀이 저에게 임하여 이르시되 엘리야야 내가 어찌하여 여기 있느냐.
Đến nơi, ông vào trong hang đá và ngủ đêm ở đó. Có lời của Đức Giê-hô-va phán với ông: Hỡi Eli, con đang làm gì ở đây? 예, 엘리야가 낙심하고 Eli đã nản lòng ạ. 굴에 들어갔을 때 Và khi mà ông đi vào trong hang đá, 하나님이 찾아오셨습니다. Đức Trời đã tìm đến với Eli ạ. 내가 어찌하여 여기 있느냐. Con đang làm gì ở đây? 이 말은요, Câu này ạ, 이 책망의 말이기도 하고 cũng vừa là lời trách mắng ạ, 또 격려의 말이기도 cũng vừa 하잖아요. là lời động viên ạ, 또 사랑의 말이기도 mà cũng 합니다. là lời yêu thương ạ. 엘리야가 자기의 그 사역지를 떠나서 Khi mà Eli rời khỏi nơi mà mình làm việc ạ, 예, 먼 곳으로 내려왔습니다. và đến xuống một cái nơi rất xa. 엘리야는 여기서 많은 기도를 하고 생각을 했을 겁니다. Eli có lẽ đã cầu nguyện nhiều và đã suy nghĩ nhiều ở đây ạ. 그리고 엘리야가 말하기를 Và Eli đã nói ạ, 10절에 câu 10 ạ. 저가 대답하되 내가 만군의 여호와 하나님 여호와를 위하여 열심히 특심하오니 이는 이스라엘 자손이 주의 언약을 버리고 주의 단을 헐며 칼로 주의 선지자들을 죽였음이오며 오직 나만 남았거늘 저희가 내 생명을 찾아 취하려 하나이다. Ông thưa rằng, con rất nhiệt thành với Giê-hô-va Đức Chúa Trời vạn quân, vì dân Israel đã loại bỏ giao ước Ngài, phá hủy các bàn thờ Ngài, dùng gươm giết các nhà tiên tri của Ngài. Chỉ một mình con còn lại và họ cũng đang truy tìm để lấy mạng sống con. 예. 오직 나만 남았거늘. Chỉ còn lại mình con. 예. 이 나만 남았다 이 얘기를 많이 하거든요. 엘리야가. Eli hay nói cái câu đó là chỉ một mình con còn lại. 예. 우리가 혼자라고 생각할 때 낙심되는 Khi mà 겁니다. chúng ta nghĩ rằng mình có một mình thôi, mình sẽ nản lòng ạ. 왜 나만 이런 고난을 겪어야 될까? Tại sao có chỉ mình phải chịu cái khổ nạn này? 이 혼자 하는 건 참 어려운 것 같아요. Một mình ạ thì rất là khó ạ. 우리가 신방을 가더라도 Kể cả khi chúng ta đi thăm nhà, 이 같이 갈 때 힘이 있거든요. khi mà đi cùng nhau thì có sức ạ. 저도 이제 신방을 갈 때 Khi mà thầy đi thăm nhà, 같이 가는 형제자매들 보면은 진짜 너무 좋아요. khi mà nhìn vào những anh chị em đi thăm nhà cùng thì thầy thấy rất là thích ạ. Rất là tốt 가끔씩 ạ. 생각해 봅니다. Thỉnh thoảng thầy cũng có nghĩ 내가 혼자 가면 어떨까? nếu như mà mình đi một mình thì thế nào nhỉ? 진짜 힘이 없을 것 같아요. Thực sự chắc là không có sức. 같이 하는 건 항상 힘이 있는 겁니다. Cùng nhau ạ thì luôn có sức ạ. 그런데 우리가 Nhưng mà chúng ta 가끔씩 thỉnh thoảng 혼자라고 생각될 때 nghĩ rằng có mình ạ 힘들거든요. thì rất là mệt ạ. 교제할 사람이 없는 거예요. Không có người mà mình thông công ạ. 내 마음을 알아주는 사람이 없는 겁니다. Không có ai hiểu cho tấm lòng của mình ạ. 그때가 힘든 거예요. Lúc đó thì mệt mỏi ạ. 엘리야가 그것을 느낀 겁니다. Eli thì cảm nhận như vậy ạ. 그런데 Thế nhưng ạ, 재밌는 것은 có một cái điều thú vị ở đây ạ. 이 18장 22절에 보시면 Trong đoạn 18 câu 22 ạ. 18장 22절에 보시면 Đoạn 18 câu 22 ạ. 엘리야가 백성에게 이르되 여호와의 선지자는 나만 홀로 남았으나 바알의 선지자는 450이노로다. Bấy giờ Eli nói với dân chúng, trong số những nhà tiên tri của Đức Giê-hô-va chỉ còn lại một mình ta, còn các tiên tri Ba-anh có đến 450 người. 이때도 혼자 있다라는 걸 알았거든요. Thời điểm này ạ thì Eli cũng nghĩ là mình có một mình ạ. 이때는 엘리야가 굉장히 뜨거웠던 때예요. Đây là cái thời điểm mà Eli rất là nóng bỏng ạ. 근데 19장에는 Nhưng mà trong đoạn 19 ạ, 혼자 있는 게 문제가 됐죠. cái điều ở một mình lại thành vấn đề ạ. 그러니까 사실은 이것이 마음의 문제라는 거예요. Thực tế ở đây vấn đề nó là trong tấm lòng ạ. 어떤 사람이 청년이 Có một thanh niên ạ, 이 더운 여름날에요. vào ngày hè nóng bức ạ. 이 냉동고 속에 잠깐 들어갔답니다. Ninh Tông Bục. 이렇게 큰 냉장 시키는 창고가 있잖아요. Người này đã đi vào trong một cái kho lạnh ạ. 동양농수산 회사에 가면 그거 많은데 Ở trong cái công ty Đông Nhang ạ, thì 너무 더우니까. có rất là nhiều cái kho lạnh như vậy ạ. 너무 더우니까 Tại vì ngày hè nóng quá, 좀 시원하게 하려고 nên là cậu thanh niên này đi vào trong cái kho đông lạnh để cho mát ạ. 잠깐 들어가자. Đi vào trong đấy một chút ạ. 들어갔는데 Khi đi vào trong ạ, 문이 닫힌 거예요. thì cái cửa này khóa trái lại ạ, 열리지가 않아. không có mở ra được ạ. 진짜 큰일 났다. Rồi cậu đấy suy nghĩ là thôi lớn chuyện rồi, 두들겼는데도 liên tục gõ 사람이 없습니다. nhưng không có ai ạ. 이제 큰일 났다 정말. Cậu này nghĩ rằng thôi lớn chuyện rồi ạ. 온몸이 얼어붙는 것 같은 느낌을 Cảm 받았어요. giác như kiểu toàn thân bị đóng băng ạ. 그래서 시간이 지났는데도 사람이 없고 Và rồi đợi mãi cũng không có ai đi qua. 그래서 유서를 썼대 유서를. Rồi thấy bảo là cậu đó đã viết lại di thư ạ.
왜냐면 이제 얼어 죽을 거니까. Bởi vì mình sẽ chết lạnh à? 내가 이제 얼어 죽겠구나. À bây giờ mình sẽ chết lạnh rồi. 그리고 며칠이 지났습니다. Và mấy ngày sau à? 어떤 사람이 그 창고를 열어봤어요. Có người đã mở cái kho lạnh đó ra. 근데 진짜 그 청년이 죽어 있는 거예요. Nhưng mà thực sự là cậu thanh niên này đã chết đông cứng ở trong đấy à? 근데 그 냉동고는 전원이 연결이 안 됐어요. Nhưng mà cái kho lạnh đó thì không có cắm điện à? 그러니까 얼어서 죽을 수가 없는 상황인 거예요. Nên là cái hoàn cảnh đó là cái hoàn cảnh không thể nào mà chết lạnh được à? 온도는 15도. Tại vì nhiệt độ thì chỉ có 15 độ thôi à? 산소도 잘 많이 들어와요. Oxy cũng được cung cấp đầy đủ à? 죽을 상황이 아니죠. Cái hoàn cảnh đó không phải là cái hoàn cảnh để chết đúng không ạ? 근데 그 청년의 마음이 자기를 죽인 거예요. Nhưng mà chính tấm lòng của cậu thanh niên này đã giết cậu thanh niên này à? 사실 마음이 굉장히 중요하거든요. Thực tế là tấm lòng của mình rất quan trọng à? 엘리야도 혼자 있을 때 아무 문제가 안 Khi 됐어요. mà Eli ở một mình ạ, lúc đầu đâu có vấn đề gì đâu ạ? 많은 고난을 혼자 감당했습니다. Ông một mình cũng đã gánh rất nhiều những khổ nạn khó khăn ạ. 그런데 마음이 낙심되고 Nhưng khi tấm lòng của ông nản lòng ạ, 환경을 보고 nhìn vào hoàn cảnh ạ, 예산을 넘어가니까 và khi nó vượt ra khỏi dự tính của ông ạ, 혼자 있는 것을 어려워했습니다. thì ông cảm thấy khó khăn trong cái việc là ở một mình ạ. 자, 그런데 예수님도 혼자 있을 때가 Thế nhưng 많으셨어요. Đức Chúa Giêsu cũng đã có nhiều lúc là ở một mình ạ. 요한복음 16장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 16 ạ. 요한복음 16장 Giăng đoạn 16 ạ. 요한복음 16장 32절입니다. Giăng đoạn 16 câu 32 ạ. 보라 너희가 다 각각 제 곳으로 흩어지고 나를 혼자 둘 때가 오나니 벌써 왔도다. 그러나 내가 혼자 있는 것이 아니라 아버지께서 나와 함께 계시느니라. Này giờ đến và đã đến rồi, khi các con sẽ tan lạc, ai đi đường nấy, bỏ ta lại một mình, nhưng ta không ở một mình, vì cha ở với ta. 예. 예수님도 혼자 있는 때가 많으셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã có nhiều lúc phải ở một mình đúng không ạ? 하나님이 예수님께 맡기신 사명은 십자가의 사명은요 혼자 질 수밖에 없는 거예요. Sứ mạng mà Đức Chúa Trời giao phó cho Đức Chúa Giêsu gánh vác là thập tự giá thì chỉ có thể gánh vác một mình à? 예. 유다에 의해서 예수님 팔리고 Đức Chúa Giêsu đã bị bán đi bởi Juda. 제자들은 다 도망갔습니다. Các môn đồ của Ngài đều đã chạy trốn à? 이제 십자가를 예수님 혼자 지셨어요. Và bây giờ là Đức Chúa Giêsu phải gánh vác thập tự giá một mình à? 외로운 길을 가셨습니다. Ngài đã đi con đường cô đơn à? 이 제자들도요 예수님의 마음을 다 이해할 수가 없습니다. Kể cả các môn đồ cũng không thể hiểu hết tấm lòng của Đức Chúa Giêsu à? 같이 있을 때도 사실은 외로운 거예요. Thực tế là kể cả khi ở cùng thì cũng thấy cô đơn à? 예, 잠언 14장에 보면은 Ở trong sách Châm Ngôn đoạn 예, 14, 마음의 고통은 자기가 알고 lòng đau buồn chỉ người đó biết, 마음의 즐거움은 타인이 하지 못하느니라. niềm vui của mình người khác không có thể can dự vào cùng. 이 마음까지 들어와서 공감할 수는 없어요. 그죠? Tức là không có thể đi vào trong tấm lòng của mình được và đồng cảm được ở trong đó à? 그래서 같이 있을 때에도 Nên là kể cả khi mà ở cùng nhau đi nữa à, 이 외로움을 느낄 수 있거든요. cũng có thể là cảm thấy cô đơn à? 그런데 예수님은 뭐라고 Nhưng mà Đức 하셨습니까? Chúa Giêsu đã nói gì à? 내가 혼자 있는 것이 아니라 Ta không ở một 아버지께서 mình 나와 함께 계시느니라. vì cha ở với ta. 네, 이게 사실이죠. Đây là sự thật à? 주님은 혼자 있을 때에도 Kể cả khi mà Chúa ở một mình à? 네, 그 외로운 순간에도 하나님과 교제하셨던 Kể 거예요. cả trong khoảnh khắc cô đơn thì Chúa cũng 하나님과 교제하셨어요. thông công với Đức Chúa Trời à? 혼자 기도하시러 가시고 Ngài cũng một mình đi cầu nguyện à? 혼자 있는 시간을 가지셨던 겁니다. Ngài đã mang theo thời gian một mình à? 자, 우리에게도 혼자 있는 시간이 분명히 있습니다. Chúng ta nhất định cũng có cái thời gian ở một mình à? 우리 개인의 고난 속에 있을 때 혼자잖아요. Khi mà chúng ta ở trong cái khó khăn ạ, thì cá nhân chúng ta là ở một mình đúng không ạ? 그 고통에 누가 참여해주면 좋을 텐데. Nếu như có ai có thể cùng tham dự vào trong khó khăn đó thì tốt biết mấy 근데 ạ. 참여가 안 되는 거예요. Nhưng mà không có thể tham dự vào được ạ. 혼자 감당해야 되는 것들이 있어요. Có những cái là một mình phải gánh vác ạ. 그때 Lúc đó ạ, 우리가 하나님과 교제해야 됩니다. chúng ta phải thông công với Đức Chúa Trời ạ. 그 외로울 때 Khi mà 하나님과 cô đơn 교제해야 ạ, 됩니다. thì Đức Chúa Trời chúng ta phải thông công với Đức Chúa Trời ạ. 부모님들도요. Kể cả ba mẹ ạ, 사실은 외롭거든요. thực tế cũng cô đơn ạ. 자녀들이 있어서 좋습니다. Có con cái thì tốt ạ. 예. 그런데 Nhưng mà 자녀들이 부모의 마음을 알지는 못하죠. con cái không có thể hiểu hết được tấm lòng của ba mẹ đúng không ạ? 그러니까 한편으로는 외로운 거예요. Nên một phần trong lòng của ba mẹ cũng cô đơn ạ. 가족들이 있어서 좋지만 Mặc dù có gia đình 한편으로는 thì tốt,
부모님의 마음은 외롭습니다. Nhưng một phần trong lòng của ba mẹ cũng cô đơn ạ. 우리 하나님도 Đức Chúa Trời của chúng ta 아담의 독처하는 것을 좋지 못하다고 그랬죠. 아담이 혼자 있는 것을 안타깝게 생각하셨습니다. Đức Chúa Trời cảm thấy tiếc nuối khi mà thấy Adam ở một mình à? 아담은 하나님의 그림자잖아요. Adam chính là hình bóng của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그래서 하와를 만들어 Vì 주셨어요. thế nên Đức Chúa Trời đã tạo ra Eva cho Adam ạ. 왜 하나님이 교회를 Tại 만드셨습니까? vì sao Đức Chúa Trời lại tạo ra hội thánh ạ? 사랑의 짝으로 만드신 Đó 거예요. là để tạo ra đối tượng yêu thương ạ. Nửa kia yêu 하나님도 thương ạ. 혼자 계셨던 거예요. 하나님도 외로우셨던 겁니다. Đức Chúa Trời cũng cô đơn ạ. 자, 우리가 외로운 때에 Trong lúc chúng ta cô đơn ạ, 하나님이 우리와 함께 계십니다. Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta. 네, 그것을 기억해야 돼요. Mình phải nhớ điều này ạ. 예수님이 사마리아 여인 전도하실 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu truyền giảng cho người phụ nữ ở Samaria, 사마리아로 통과하셔 가셨습니다. Ngài đã đi qua Samaria. 사마리아를 통과하는 일은 Cái việc 위험한 mà đi 일이에요. qua Samaria là việc nguy hiểm ạ. 거긴 강도들이 많아요. Ở đấy có nhiều cướp ạ. 그리고 그 길은 부정한 길이에요. Và con đường đó là con đường không tốt ạ. 아무 유대인들은 그 길을 가기를 원치 Không có một người 않았습니다. Do Thái nào muốn đi qua con đường này ạ. 사마리아 여인을 기어코 만나서 구원해 주셨는데 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đích thân đã đi đến đó để cứu vớt người phụ nữ ở Samaria. 그것은 우리를 찾아오신 예수님의 모습과 같은 거예요. Đó là giống cái hình ảnh mà Chúa tìm đến với chúng ta. 죄 많은 우리를 예수님 찾아오셨고 Đức Chúa Giêsu đã tìm đến với chúng ta, người có nhiều tội lỗi ạ. 예, 초라한 우리를 예수님 찾아오셨습니다. Chúa đã tìm đến chúng ta, người tồi tàn như mình ạ. 예수님이 삭개오를 구원해 주셨을 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu cứu vớt Sa-chê à, 삭개오야 내려오너라. Sa-chê à, mau xuống đây. 오늘 내가 내 집에 유하여야 하겠느니라. Đêm nay ta sẽ ở nhà con. 그 집에 들어갔어요. Đức Chúa Giêsu đã vào trong nhà của Sa-chê à. 예수님은요 우리 안에 들어와 계십니다. Đức Chúa Giêsu đi vào trong chúng ta. 주와 합하는 자는 한 영이니라. Người nào hợp với Chúa thì trở nên một tâm linh với Ngài. 이거 고린도전서 6장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 6 ạ. 고린도전서 6장 Cô-rin-tô nhất đoạn 6 ạ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 너희 몸은 너희가 하나님께로부터 받은 바 너희 가운데 계신 성령의 전인 줄을 알지 못하느냐? 너희는 너희의 것이 아니라 값으로 산 것이 되었으니 그런즉 너희 몸으로 하나님께 영광을 돌리라. Anh em không biết rằng thân thể anh em là đền thờ của Đức Thánh Linh đang ngự trong anh em, đấng mà Đức Chúa Trời đã ban cho anh em sao? Anh em cũng không còn thuộc về chính mình nữa. 우리의 몸이요 성령이 거하는 전이다. Thân thể của chúng ta chính là đền thờ của Đức Thánh Linh đang ngự ạ. 주님이 우리 안에 계셔요. Chúa ngự ở trong chúng ta. 그것은 놀라운 일입니다. Đó là chuyện kinh ngạc ạ. 삭개오의 집에 예수님이 가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đi đến nhà của Sa-chê. 우리 집에도 예수님이 오신 Ở 거예요. trong nhà của chúng ta cũng có Đức Chúa Giêsu đi đến ạ. 우리의 몸에 Trong thân thể của chúng ta, 이 안에 마음 안에 trong tấm lòng này ạ, 우리 영혼이 있습니다. có linh hồn ạ. 우리 영혼에 Trong linh 예수님 hồn 오신 của chúng 거예요. ta có Chúa ngự ạ. 우리가 누구 손님이 오면은 집 청소하잖아요. Khi mà có khách đến thì chúng ta sẽ dọn nhà đúng không ạ? 그리고 때로는 막 지저분하면 좀 부끄럽잖아요. Đôi lúc mà nếu nhà bừa bộn thì chúng ta cũng cảm thấy ngại đúng không ạ? 우리가 주님께 그런 마음을 가져야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải mang theo tấm lòng như vậy để tiếp đón Chúa ạ. 야고보서 4장도 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Gia Cơ ạ. 야고보서 4장 Gia Cơ đoạn 4 ạ. 야고보 4장 5절입니다. Gia Cơ đoạn 4 câu 5 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 하나님이 우리 속에 거하게 하신 성령이 시기하기까지 사모한다 하신 말씀을 헛된 줄로 생각하느뇨. 성령이 우리 속에 계신다고 그러잖아요. Ở đây con nói là Thánh Linh ở trong lòng chúng ta. 예. 그리고 우리를 위해서 염려하시고 Và Ngài lo lắng cho chúng ta, 우리의 길을 인도하시고 dẫn dắt cho chúng ta con đường mình phải đi ạ. 우리와 교제하십니다. Thông công với chúng ta nữa ạ.
함께 계신 거예요, Ngài 실제로. ở cùng với chúng ta trên thực tế ạ. 예수님과 하나님이 함께 계셨던 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu cũng ở cùng với Đức Chúa Trời. 우리가 주님과 함께 있는 거예요. Chúng ta cũng ở cùng với Chúa. 그래서 우리가 어려울 때 Nên khi mà chúng ta có khó khăn 예, 주님과 교제해야 됩니다. mình phải thông công với Chúa. 그 혼자 있을 때 Khi mà mình ở một mình 그때가 참 힘들잖아요. lúc đó là cái lúc mệt mỏi nhất đúng không ạ? 누가 내 상황을 알아주기만 해도 참 위로가 Chỉ cần 되는데 có ai đó hiểu cho cái hoàn cảnh của mình thôi cũng được an ủi rồi ạ. 하나님이 알아주셔요. Nhưng mà Đức Trời là đấng hiểu rõ nhất 하나님 나와 함께 계십니다. Đức Trời ở cùng với mình 예. 그리고 하나님과 같이 교제해야 됩니다. Mà mình phải thông công với Đức Chúa Trời 그리고 교제할 사람이 또 있습니다. Và còn có người mà mình có thể thông công nữa 분명히 찾아보면 있습니다. Nhất định nếu mình tìm thì sẽ có 나만 남았다고 그러는데 엘리야가 Eli nghĩ rằng là chỉ có mỗi mình 아니죠. Nhưng không phải 엘리사도 있었어요. Đã còn có cả Elise 그리고 바알에게 무릎 꿇치한 7천인을 하나님 남겨두셨다고 Và 했습니다. Đức Trời đã để lại 7.000 người chưa quỳ gối trước thần ba anh ạ. 분명히 동역자가 Nhất định 있습니다. có người đồng hành 우리가 하나님 앞에 마음을 넓히고 Chúng ta cần phải mở rộng lòng mình trước mặt Đức Trời 예산을 넉넉히 세우고 Và cần phải có cái dự kiến một cách dư dật 또 주님과 동행하는 가운데 살면 Và sống trong sự đồng hành với Chúa 분명히 하나님이 동역자를 허락해 주실 Thì 거예요. nhất định Đức Trời sẽ cho những người đồng hành với mình 그때까지 기다려야 됩니다. Mình phải chờ đợi cho đến lúc đó 자, 이 하나님이요 엘리야를 위로해 주셨잖아요. Đức Trời đã an ủi Eli đúng không ạ? 하나님 책망하시는 게 아닙니다. Không phải là Đức Trời trách mắng 엘리야를 어루만져 주시고 Ngài đã xoa dịu Eli 엘리야에게 양식도 주시고 Mà cũng cho Eli ăn lương thực 또 엘리야를 내쫓지 않았어요. Không có đuổi Eli đi 엘리야에게 또 하나님의 사명을 주셨어요. Đức Trời lại cho Eli sứ mạng nữa 하나님은 위로자입니다. 위로자. Đức Trời là đấng an ủi 우리가 하나님께 앞에 가서 Khi mà chúng ta đi đến trước Đức Trời 많은 위로를 받아야 돼요. Chúng ta phải nhận được nhiều sự an ủi 그리고 하나님이 우리에게 맡겨주신 일이 Và 있습니다. có những việc mà Đức Trời giao phó cho chúng ta 엘리야에게 일을 맡겨주셨잖아요. 하나님이. Giống như việc Đức Trời đã giao phó công việc cho Eli 세미한 음성을 통해서 Thông qua âm thanh êm dịu 엘리야에게 하나님의 일을 할 수 있도록 사명을 주셨어요. Đức Trời đã cho Eli sứ mạng để Eli có thể làm công việc của Đức Trời 그것은 기름을 부어서 왕이 되게 하는 그 선지자의 일을 주신 겁니다. Đức Trời đã cho Eli công việc của nhà tiên tri đó là sức dầu để cho một người lên làm vua. 근데 하나님이 엘리야에게 이세벨 목을 가져와라 이렇게 안 했잖아요. Chứ Đức Chúa Trời không có nói với Eli là hãy đem đầu của Jezabel về đây đúng không ạ? 하나님은 항상 할 수 없는 일을 시키시는 게 아니에요. Đức Trời không phải là đấng luôn bảo mình làm cái việc không thể làm 우리가 할 수 있는 일을 Mà 시키십니다. Đức Trời bảo mình làm cái việc mình có thể làm 그 일을 하면 돼요. Mình chỉ cần làm việc đó là được 영혼을 건지는 것도 하나님이 하시는 일이고 Việc cứu vớt linh hồn là việc Đức Trời làm 우리에게 주어진 일은 따로 있잖아요. Công việc mà được giao phó cho chúng ta là công việc khác đúng không ạ? 우리는 담대하게 외치면 되는 겁니다. Chúng ta chỉ cần hô hào một cách dạn dĩ 하나님 우리에게 일을 주셨어요. Đức Trời đã giao phó công việc cho chúng ta 하나님 우리를 사랑하기 때문에 일 주시는 겁니다. Vì Đức Trời yêu thương chúng ta nên Ngài giao phó công việc cho chúng ta 사랑하는 사람은 믿잖아요. Người mà yêu thương thì mình tin tưởng đúng không ạ? 믿는 사람에게 일을 맡기잖아요. Người mà mình yêu thương nên mình tin tưởng đúng không ạ? 이 사람이 기본적으로 갖고 있는 욕구 중에 Một trong những nhu cầu cơ bản của con người 인정받고자 하는 욕구가 Đó là 있어요. có nhu cầu muốn được công nhận 굉장히 중요한 욕구 중에 Cái đó 하나. là một trong những nhu cầu rất quan trọng 사랑의 5가지 언어 중에 하나도 Một trong những cái ngôn ngữ tình yêu thương Trong 5 ngôn ngữ, một trong 5 ngôn ngữ tình yêu thương 인정이에요. 인정. Đó là công nhận 예. 그 굉장히 큰 거거든요. Đó là cái rất là quan trọng 주님이 우리에게 주시는 사랑 중에 하나입니다. Đó cũng là một trong những 사랑 중에 하나예요. 주님이 tình yêu 우리에게 주신. thương mà Chúa ban cho chúng ta 베드로가 예수님을 부인했습니다. Phi-e-rơ đã phủ nhận Đức Chúa Giêsu 그 마음이 완전히 상심해가지고 Tấm lòng đó của Phi-e-rơ đã hoàn toàn khi mà mất lòng 예루살렘에 있을 때 예수님이 부활하신 예수님이 나타나셨어요. Đức Chúa Giêsu sau khi mà phục sinh thì Ngài đã hiện ra 예, 너에게 평강이 있을지어다. và Chúa nói rằng bình an cho các con. 근데 베드로는 Nhưng Phi-e-rơ 예수님이 부활하셨으니까 vì Đức Chúa Giêsu đã phục sinh 이제 예수님 곁에 있어야 되잖아요. nên đáng lẽ ra ông phải ở cạnh Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 야, 예수님 약속하신 대로 예수님 부활하셨구나. Đức Chúa Giêsu đã phục sinh theo như lời hứa. 야, 이제 예수님
같이 이제 더 큰 일을 할 수 있겠다 우리가. Bây giờ chúng ta có thể làm việc lớn hơn nữa với Chúa rồi. 근데 베드로가 어디 갔습니까? Nhưng mà lúc đó thì Phi-e-rơ đi đâu ạ? 베드로가요 물고기 잡으러 갑니다. Phi-e-rơ đã đi bắt cá. 네. 갈릴리 호수로 갔습니다. Ông đã đến hồ Galilee. 예루살렘에서 갈릴리까지는 Từ Jerusalem lên Galilee 굉장히 멀어요. rất là xa. 걸어서 이틀이에요. Đi bộ mất 2 ngày. 예수님 부활하신 것이 힘이 안 됐어요 베드로에게. Cái việc mà Đức Chúa Giêsu đã phục sinh không trở thành sức 물론 cho Phi-e-rơ. 한편으로는 좋았지만 Một phần thì Phi-e-rơ cũng thấy thích tốt. 한편으로는 Nhưng mà một phần 자기 죄 때문에요 완전히 낙심돼서 ông đã rất nản lòng vì tội lỗi của mình. 하나님의 일을 할 수가 없었어요. Ông không có thể làm công việc của Đức Chúa Trời. 그런데 예수님은 Thế nhưng Đức Chúa Giêsu 베드로를 만나 주셨잖아요. đã gặp Đức Chúa 베드로를 만났습니다. Đức Chúa Giêsu đã gặp Phi-e-rơ. 뭐라고 하셨어요? Ngài đã nói gì? 내가 나를 이 사람들보다 더 사랑하느냐? Con có yêu thương ta hơn những người này chăng? 내 어린 양을 먹이라. Hãy chăn bầy chiên của ta. 내 양을 치라. Hãy chăm bầy chiên của ta. 내 양을 먹이라. Hãy cho bầy chiên của ta ăn. 베드로를 다시 받아주신 거예요. Ngài lại tiếp nhận Phi-e-rơ. 베드로에게 일을 맡겨주신 거예요. Ngài đã giao công việc cho Phi-e-rơ. 하나님의 사명을 주신 겁니다. Ngài đã giao cho Phi-e-rơ sứ mạng. 그러니까 베드로가 완전히 회복이 됐거든요. Vì thế nên là Phi-e-rơ đã hoàn toàn được hồi phục. 주님을 위해서 죽는 데까지 간 겁니다. Ông đã đi đến cả sự chết vì Chúa. 그게 하나님의 우리를 위로하시는 방법이에요. Đó chính là phương pháp mà Đức Chúa Trời an ủi chúng ta. 우리에게 하나님의 일을 맡겨주셔요. Đức Chúa Trời đã giao phó công việc của Ngài cho chúng ta. 우리는 Chúng ta 이 시대의 엘리야와 같은 겁니다. là những người giống như Eli trong thời đại này. 어두워지는 시대 가운데 Ở trong một thời đại trở nên tăm tối này. 우리가 바알 선지자, 아세라 선지자와 싸워야 돼요. Mình phải chiến đấu với thần Ba-anh và thần Asera. 이스라엘의 병거와 마병입니다. Mình chính là ngựa chiến và binh lính của Israel. 베트남의 희망은 Niềm hy vọng của Việt Nam. 우리 베트남에 구원받은 사람들이에요. Đó chính là những người nhận được sự cứu rỗi ở Việt Nam. 네. 우리를 통해서 Thông qua chúng ta 이곳에 복음의 씨앗이 뿌려지는 겁니다. mà hạt giống tin lành được gieo ở đây. 많은 사람들이 구원받을 수 있습니다. Nhiều người có thể nhận được sự cứu rỗi ở đây. 우리가 힘을 내야 돼요. Chúng ta phải gắng sức. 엘리야의 모습을 통해서 Thông qua hình ảnh của Eli này, 우리의 모습도 발견할 수 chúng 있습니다. ta cũng có thể tìm thấy cái hình ảnh của mình 그리고 trong này. 엘리야를 위로하신 하나님을 통해서 Và thông qua hình ảnh mà Đức Chúa Trời an ủi Eli, 우리도 위로받을 수 있습니다. chúng ta cũng có thể được an ủi. 기도하고 마칠게요. Chúng ta cùng cầu nguyện kết thúc. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 엘리야의 삶을 통해서 우리를 교훈해 주시고 Thông qua đời sống của Eli mà chúng con được bài học. 또 엘리야에게 능력을 주셨던 것처럼 Giống như việc Chúa đã ban năng lực cho Eli, 우리에게도 능력을 더해 주시옵소서. xin Chúa ngài cũng ban thêm năng lực cho chúng con. 우리가 엘리야의 심령과 능력을 가지고 살 수 있도록 도와주시기 Nên 원합니다. xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con mang theo năng lực và tâm linh giống như Eli để sống. 우리도 엘리야처럼 연약할 때가 많이 Chúa 있습니다. cũng có nhiều lúc chúng con yếu đuối như Eli. 우리 연약함을 붙잡아 주시고 Xin Chúa ngài nắm giữ lấy những yếu đuối của chúng 또 con 주님의 만져주심을 경험할 수 있도록 và cho 도와주시옵소서. chúng con được trải nghiệm sự xoa dịu của Chúa. 우리를 회복시켜 주셔서 Xin Chúa ngài hồi phục chúng con, 주님의 사람으로 다시 살아갈 수 있도록 cho chúng 도와주시옵소서. con lại được sống là người của Đức Chúa Trời. 수련회 마치는 시간까지 주님 함께 해주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài ở cùng với chúng con cho đến lúc kết thúc hội tu dưỡng. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.